Kịch Trung Review kính chào quý vị. Chào mừng đến với lễ kỷ niệm 100 năm của tập đoàn Hoắc Thị, luôn đối đầu với Hoắc Thị. Âm mưu toan tính chiếm đoạt dự án Đông Sơn của tập đoàn Thiên Cung đã phá sản rồi. Thứ mà tôi, Hoắc Chính Định, muốn thì không ai có thể cướp được. Ba ơi, đại bảo cuối cùng cũng tìm thấy ba rồi. Nhóc gọi ta là gì? Ba ơi! Hoắc tổng, không phải anh sắp kết hôn với tiểu thư nhà họ Liễu rồi sao? Ba đã 4 năm 2 tháng chưa trả tiền cấp dưỡng cho con rồi đấy. Mẹ và con sắp không sống nổi nữa rồi. Ba mau tiếp tế cho bọn con đi. Nó là đứa con hoang. Mau, nhóc con. Nhóc có nhận nhầm người không đấy? Ta làm gì có đứa con trai lớn thế này? Ba quá tuyệt tình rồi. Dù mẹ con chỉ là một người giúp việc thấp hèn, dù bà ấy không danh không phận, đã ở bên ba bao nhiêu năm nay, sao anh có thể không nhận chúng con? Đây là kết quả xét nghiệm huyết thống. Ba tự mình xem đi. Con quá thất vọng về ba rồi. Thật sự là mau. Đúng là vậy rồi. Đây đúng là tin sốc thực sự. Đúng là gã ba tội mà cũng top một bảng xếp hạng đại gia, hy sinh một mình con, mà sau này cả nhà mình đều không lo chết đói nữa. Đại bảo, kẻ bắt cóc ở đâu ra thế này, dám cướp con của tôi? Là hắn, người đàn ông 5 năm trước. Gia đình cô đã phá sản rồi. Tôi nghĩ cô cũng biết rõ. Giờ cô không còn xứng với tôi nữa. Hơn nữa, người tôi yêu chính là em họ của cô, Uyển Như. Hôn lễ hôm nay hủy bỏ. Hai, ba, 4, 5, 6. Các con đứng cho vững nào. Dù ba của các con có bị yêu tinh nào mê hoặc cướp đi mất, thì mẹ chắc chắn vẫn dành cho các con tất cả tình yêu thương. Mẹ nói dối. Con đã nghe thấy hết lần trước rồi. Mẹ chỉ vào vị tổng tài của tập đoàn Hoắc Thị mà nói. Chính là người đó năm xưa. Gã đàn ông tồi tệ. Cũng tại tên bác sĩ Lang Băm kia. Nếu không phải vì chẩn đoán nhầm bảo tôi mắc bệnh nan y, thì tôi đời nào lại đi tìm đàn ông chứ? Mà tìm ai không tìm lại đi tìm đúng tổng tài của Hoắc Thị. Tuyệt đối không để hắn cướp mất bọn trẻ. Xin lỗi nhé, chỉ là hiểu lầm thôi. Tôi xin phép đưa bọn trẻ đi trước. Cô là người phụ nữ ở phòng khám 5 năm trước sao? Phòng khám? Phòng khám nào cơ? Tôi vốn xưa nay luôn giữ mình trong sạch. Đại bảo là con trai của tôi. Nếu cô không phải là người phụ nữ năm xưa kia, vậy thì tại sao nó lại gọi cô là mẹ? Nhị tỷ, kế hoạch nhận ba của đại ca đã bị mẹ phá hỏng rồi. Không sao đâu, chị đã điều tra về ba rồi. Ông ấy rất coi trọng huyết thống, tuyệt đối sẽ không để đại ca phải sống lang bạc bên ngoài đâu. Hoắc tổng đã điều tra rồi. Người phụ nữ đó không phải là nhân viên khách sạn. Thông tin thuê phòng khách sạn cũng là giả thôi. Tiếp tục tìm cho bằng được. Chứ cho dù có phải lật tung cả cái đế đô này lên, cũng phải lôi cô ta ra cho tôi. Cô trốn tránh suốt 5 năm, hóa ra là đi sinh con. Nhưng mà đã sinh nó ra rồi, tại sao không tìm tôi, còn nuôi nó khổ sở đến thế này? Thế giới tinh thần của con rất phong phú, chẳng có gì là khổ sở cả. Tôi cảnh cáo anh đấy, dù anh có là tổng tài tập đoàn Hoắc Thị đi chăng nữa, anh cũng không có quyền cướp con trai của tôi. Tôi là ba của thằng bé, tôi có thể cho nó một cuộc sống tốt đẹp hơn. Tôi sẽ không bao giờ cho phép thằng bé phải chịu khổ cùng cô. Tôi đã nuôi nấng bao năm nay. Anh nói muốn mang đi là mang đi sao? Được thôi, vậy anh đưa tôi 1 tỷ đi. Hóa ra cô nhân dịp hôm nay xuất hiện trước truyền thông chỉ là vì tiền thôi sao? Đúng là vậy đấy. Nếu anh không đưa ra được 1 tỷ thì đừng có hòng chạm vào con trai tôi. 1 tỷ thì 1 tỷ. Thành giao. Cái gì? Thành giao? Kia chính là 1 tỷ đấy. Anh không cần suy nghĩ thêm lần nữa à? Trong thẻ này có đủ 1 tỷ. Mật khẩu nằm ở đây. Vì cô đã coi đại bảo như một món hàng để mua bán, vậy thì quyền nuôi dưỡng giao lại cho tôi. Kể từ nay, thằng bé ở với tôi và không còn liên quan gì đến cô nữa. Tôi không cần tiền bạc gì cả. Vừa rồi tôi chỉ nói đùa với anh thôi. Tôi chỉ cần con trai của mình thôi. Sao mọi chuyện lại không giống như mình nghĩ nhỉ? Đại bảo, mẹ. Ba buông con ra. Con không muốn xa mẹ. Buông con trai tôi ra. Tôi khuyên cô biết điều thì nên dừng lại đi. Sẽ thấy công ơn cô. Một mình nuôi nấng thằng bé đến giờ. Tôi sẽ cho cô thêm một cơ hội. Sau này cứ đến tập đoàn Hoắc Thị mà làm việc. Mẹ ơi. Đại bảo. Đại bảo. Đại bảo. Ai mà thèm đống tiền bẩn thỉu của anh chứ? Đại bảo. Mẹ xin lỗi con. Mẹ xin lỗi con.
Hoắc Chính Đình quyền lực và lạnh lùng y như lời đồn. Nếu anh ta phát hiện ra 5 đứa trẻ còn lại, tôi chắc chắn không giữ được đứa nào. Không được. Tôi đã mất Đại Bảo rồi, không thể mất thêm những đứa trẻ còn lại được. Đồ mất trí này ở đâu ra vậy? Đây chẳng phải là đứa em họ Phá gia chi tử của tôi sao? Nghe nói anh Thẩm Tư Yến vừa đá cô xong, cô đã buông thả bản thân đi tìm trai bao, lại còn làm bụng bầu giật mặt nữa chứ. Có buông thả thế nào thì cũng tốt hơn loại thích nhặt rác như cô. Người đàn ông tôi không cần mà cô lại xem như bảo vật sao? Phải rồi, tôi phải nhắc nhở cô một câu, hãy giữ Thẩm Tư Yến cho thật chặt vào. Hắn ta đã yêu một tiểu tam như cô, thì cũng sẽ yêu thêm tiểu tứ thôi. Làm ơn tránh đường ra. Không biết thứ rác rưởi như cô đang cản trở đường đi của tôi thế nào đâu. Bực chết mất. Vậy mà giá trị lại lên tới 1 tỷ. Mẹ ơi! Mẹ ơi! Mẹ ơi! Mẹ ơi! Tôi vậy mà thực sự có một đứa con rồi. Lão phu nhân mà biết được chắc chắn bà sẽ rất vui. Thế nhưng tiểu thiếu gia lúc nãy cứ khóc đòi mẹ thôi. Người phụ nữ hám danh lợi này, cô không xứng đáng là mẹ của đứa trẻ. Rõ ràng là ở đây mà, sao lại biến mất rồi? Chẳng lẽ bị ai đó bắt đi rồi sao? Thôi bỏ đi. Tiền bán con dùng cũng chẳng thấy an lòng. Vả lại số tiền lớn như vậy, Hoắc Chính Đình chắc là có camera giám sát chứ nhỉ? Chào thiếu gia. Tin tức mới nhất. Tại lễ kỷ niệm 100 năm tập đoàn Hoắc Thị, một cậu bé 5 tuổi ôm chặt chân tổng tài tập đoàn Hoắc Thị, tự xưng là con riêng của anh ta. Chào thiếu gia. Bà nội. Đây chính là chắc trai quý giá của ta. Nếu có thêm một cô cháu gái nữa thì còn tuyệt hơn. Tin tức ta đã xem rồi, chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến giá cổ phiếu của tập đoàn. Con định giải quyết thế nào? Quyền nuôi con đã thuộc về con rồi. Còn về mẹ của đứa trẻ, chỉ là một người đàn bà hám tiền hám danh thôi. Cô ta vừa tống tiền con 1 tỷ, rồi bán đứa trẻ cho con. Bà nội, bà muốn làm gì vậy? Cái đồ không có lương tâm này. Đường đường là tiểu thiếu gia nhà họ Hoắc mà chỉ đáng giá 1 tỷ thôi sao? Chắc chắn là con muốn giữ con bỏ mẹ rồi. Mau chóng tìm mẹ của đứa trẻ về đây ngay cho nội. Bà nội, con không hề có lý do gì phải lừa bà, để mẹ nó ở cạnh Đại Bảo. Chỉ tổ làm hư trẻ con thôi. Chẳng lẽ lại là loại đàn bà nhân cách tồi tệ đến vậy sao? Tôi phải đi gặp cô ta mới được. Đây là nhà của ba sao? Đẹp quá đi mất. Giá mà mẹ cùng các em cũng có thể dọn vào đây ở thì tốt. Rất xin lỗi, Liễu tiểu thư. Đại Bảo là con tôi đã giành lại được quyền nuôi dưỡng đứa trẻ. Và đã vạch rõ ranh giới với mẹ của đứa trẻ rồi. Nếu Liễu tiểu thư không phiền, việc liên hôn hợp tác giữa tập đoàn Hoắc Thị và nhà họ Liễu vẫn có thể tiếp tục. Đại bàng gọi đại bàng nhỏ. Đại bàng nhỏ nghe rõ. Anh trai, nói đi. Hỏng rồi, hình như anh phát hiện ra rồi ba sắp cưới người phụ nữ khác rồi. Cái gì? Ba tồi, ba hư. Vốn dĩ còn muốn cân nhắc thêm xem có xứng đáng chăm sóc mẹ không. Ai ngờ lão ta lại muốn tìm mẹ kế cho anh cả. Chúng ta nhất quyết không nhận ông ta làm ba. Thằng nhóc kia không cho ta gặp mẹ nó à? Ta nhất định phải xem rốt cuộc cô ta là hạng người gì. Ôi giời ôi, cái chân của tôi. Anh làm gãy chân tôi rồi đấy. Đền tiền đi. Không đền đấy, hôm nay anh đừng hòng đi đâu cả. Ông ơi, tôi còn chẳng hề đụng vào người ông. Nhìn là biết kiểu ăn dạ đòi tiền rồi. Sao anh dám vu khống một người già như tôi hả?
Không có thiên địa gì cả. Mọi người ra xem đi. Các người nhìn hai người họ xem. Bà nội, là bà đâm trúng người ta, sao lại bắt người ta đền tiền chứ? Đây chẳng phải là bắt nạt người khác sao? Thầy giáo dạy rằng hành vi này là sai trái. Thằng bé này trông thực sự giống Chính Đình hồi nhỏ y đúc. Ông nội, ông không sao chứ? Ở đây có nhiều. Cô chú đang nhìn kìa. Ông đừng hòng giở trò ăn dạ. Điện thoại của ông đâu? Để cháu giúp ông quay phim làm bằng chứng nhé. Cô bé này thông minh ghê. Cháu giúp ông chụp thêm vài tấm nhé. Hai đứa nhỏ kia làm cái gì đấy? Đưa điện thoại đây mau. Đúng là ông ta đang ăn dạ thật. Suýt chút nữa chúng ta bị lừa rồi. Ông ơi, chẳng phải ông nói bị gãy chân rồi sao? Gọi cảnh sát đi. Các nhóc, hôm nay nhờ có hai đứa cả đấy. Ba mẹ hai đứa đâu rồi? Nhị bảo, Tam bảo, mẹ chỉ nghe điện thoại thôi mà sao hai đứa lại chạy đi thế? Cô gái này, cô giáo dục hai đứa trẻ thật sự rất tốt. Ba của bọn trẻ đâu rồi? Ba chúng qua đời rồi ạ? Đâu có đâu, ba bị tiểu yêu tinh dụ dỗ đi mất rồi. Đứa trẻ này thích nói nhăng nói cuội quá. Xem ra không phải con của Chính Đình rồi. Gặp gỡ là do duyên phận. Tôi mời mọi người ăn bữa cơm nhé. Tiểu thư Lâm, phòng VIP thượng hạng mà cô yêu cầu đã chuẩn bị xong xuôi rồi ạ. Mời cô vào trong. Lâm Y Y, 5 năm không gặp, đứa trẻ hoang đã lớn thế này rồi. Anh nói ai là đứa trẻ hoang? Anh có biết nói tiếng người không thế? Bạn trai tôi đang nói chuyện với một người phụ nữ. Bà cô già này xen vào làm gì? Chẳng lẽ cô chính là cái người mẹ của Ngô Lan kia sao? Đúng là một nhà, vào chung một cửa đấy nhỉ? Tôi thì khác. Hiện tại tôi là quản lý cấp cao của tập đoàn Lâm Thị. Sắp tới sẽ đạt được thỏa thuận hợp tác chiến lược cùng tập đoàn Hoắc Thị. Giá trị tài sản hàng tỷ đó. Cô cười cái gì? Tôi đang cười cô đấy. Tập đoàn Hoắc Thị vẫn chưa đồng ý hợp tác với Lâm Thị. Thế mà cô đã tự đắc với khối tài sản tỷ đô rồi. Cô không sợ gió to làm lệch cả lưỡi sao? Tôi thấy cô chỉ là đang ghen tị thôi. Cô ghen tị thì có ích gì chứ? Đời này của cô chỉ có thể bị tôi giẫm đạp dưới chân một cách tàn nhẫn. Đàn ông, gia thế, tất cả đều là của tôi. Vậy thì cô phải giữ cho kỹ đấy. Kẻo lại sôi hỏng bỏng không? Đến tiền tiêm chất làm đầy cũng chẳng có. Cô Hoắc Thị mà có thể hợp tác với cô thì tôi sẽ dùng đầu mình xuống làm bóng cho cô đá. Tránh ra. Cô ta thế mà dám sỉ nhục mình. May mà mẹ ơi, người đã sớm đoạn tuyệt với nhà họ Lâm, chứ không ngày nào cũng nhìn thấy mụ gì ghẻ xấu xa kia. Chắc con nôn cả bữa cơm hôm qua mất. Bà nội, làm bà chê cười rồi. Nếu đây cũng là chắc của bà thì tốt biết mấy. Từ nay về sau ở đế đô có bà chống lưng cho cháu cứ việc đi đứng nghênh ngang. Chiếc vòng tay của Uyển Như không thấy đâu cả. Có phải là cô lấy trộm không? Đó là quà sinh nhật bố tặng cho tôi, trị giá hàng triệu đấy. Mau giao ra đây. Có phải cô được đằng chân lân đằng đầu rồi không? Cái thói hư tật xấu này đều là do người ta chiều cô đấy. Tôi còn chẳng thèm chạm vào cô. Lấy cắp đồ của cô làm gì chứ? Cô nói không lấy là không lấy sao? Đây là nhà hàng Mỹ Lạc đấy. Mỗi bữa ăn tiêu dùng đều từ 20.000 tệ trở lên. Cái loại nhân viên đi làm thuê như cô làm sao mà ăn nổi ở đây? Tôi thấy ăn uống chỉ là cái cớ, ăn cắp mới là mục đích thật sự. Quản lý Dương, lột đồ cô ta ra cho tôi. Cô dám? Tiểu thư Lâm, tôi khuyên cô tốt nhất nên mau chóng giao chiếc vòng tay đó ra. Với giá trị của chiếc vòng tay đó, nếu mà báo cảnh sát, cô e là phải ngồi tù mọt gông đấy. Cần gì phải lòng vòng với cô ta. Lột đồ cô ta ra để xem có hay không. Lên đi. Không được. Thả tôi ra. Tôi đã nói là tôi không lấy trộm mà. Dừng tay lại. Đồ ranh con. Dám cắn tôi à?
Cẩn thận chút đi. Tam Bảo à, bà không sao chứ? Các người quá đáng lắm rồi. Tôi luôn ở bên Tiểu Y mà. Cô ấy tuyệt đối không thể lấy trộm vòng tay của cô. Huống hồ đó chỉ là một chiếc vòng tay rẻ tiền đáng giá triệu tệ thôi mà. Cút. Nếu không cút ngay ra khỏi đây, đừng trách tôi không khách sáo. Hoắc tổng. Uyển Như, nghe thấy gì chưa? Bà già này mà dám đuổi chúng ta sao? Còn dám coi thường chiếc vòng triệu tệ của cô à? Bà già kia, tôi thấy người nên cút thì đúng hơn đấy. Nếu còn không cút tôi sẽ xử lý cả bà đấy. Khẩu khí lớn thật đấy. Có biết tôi là ai không? Để xem cô định xử lý tôi thế nào. Đám người này vô giáo dục thật đấy. Bà ơi, các người đang làm gì vậy? Đúng là hạng bần cùng, đồ nghèo kiết xác. Cứ tưởng khoác lên mình đồ nhái cao cấp, thốt ra vài lời ghê gớm là biến thành người giàu sang được sao? Cũng chẳng biết nhìn lại vào gương xem bản tính thế nào đi. Chứ còn gì nữa. Còn tưởng mình là bà Hoàng Chắc, Hoắc lão phu nhân. Hôm nay bọn tôi không chỉ trị cô ta mà còn cả bà nữa đấy. Bà làm được gì bọn tôi nào? Bà nội, bà đi trước đi. Họ rõ ràng là nhắm vào cháu. Cháu không thể liên lụy đến bà được, không được. Cháu và các con đã giúp đỡ ta, chính là ân nhân của ta. Ta tuyệt đối không để bọn chúng ức hiếp cháu. Công ty của cháu trai ta, ngay gần đây thôi. Ta gọi điện ngay bây giờ bảo nó đến ngay. Cô, cái lũ các người. Con muốn gọi người à? Để xem bà gọi được ai tới. Bảo bối. Vừa nãy bà già này cũng dám chạm vào em à? Biết đâu đấy, vòng tay đang nằm trên người bà ta đấy. Vậy còn đứng ngẩn ra đó làm gì? Lột luôn đồ của bà ta ra cho tôi. Các người không được lại gần đây. Chuyện này không liên quan gì đến bà ấy cả. Buông bà ấy ra. Vì cô quá thương bà già này. Vậy thì tôi càng không tha cho bà ta. Nâng đầu bà già này lên. Cứ như vậy các người sẽ phải hối hận. Mẹ ơi, buông mẹ và bà ra. Cả hai đứa nhóc này nữa cũng đừng bỏ qua. Nhị Bảo, dừng tay. Ba ơi, cứu con. Mẹ ơi, các người dám ức hiếp mẹ. Mẹ ơi, ba ơi. Các người dám ức hiếp Nhị Bảo, Tam Bảo, Đại Bảo rất tức giận. Đại Bảo gọi cô ấy là mẹ. Chẳng lẽ Tiểu Y thật sự là mẹ của cháu Cố tôi sao? Vậy thì hai đứa trẻ này chẳng phải cũng là ba sao? Các con gọi ba à? Chúng cháu nhận nhầm người rồi. Chạy mau. Này ba ơi, ba mau giúp mẹ đi. Mấy người xấu này làm con chóng mặt quá. Con sắp bị tăng huyết áp rồi. Mẹ ơi, mẹ bị thương ở đâu? Đại Bảo thổi cho mẹ nhé. Tôi cứ tưởng là ai. Hóa ra cô là Lâm Y Y, cái người năm đó. Từ Yến, anh không sao chứ? Anh gan to thật đấy. Dám đá bạn trai tôi à? Anh biết tôi là ai không? Không phải chỉ là dựa vào việc hợp tác với tập đoàn Hoắc Thị mà danh giáo thôi sao? Hợp tác với tập đoàn Hoắc Thị, các người cũng xứng sao? Ba tôi chính là chủ tịch tập đoàn Hoắc Thị, còn là người giàu nhất đế đô, Hoắc Chính Đình. Hoắc tổng, này, ở đế đô này hơn một nửa tài sản đều thuộc tập đoàn Hoắc Thị. Nếu đắc tội với Hoắc tổng, chết cũng không biết chết thế nào đâu. Chúng tôi không quen Hoắc tổng. Anh nói là được à? Ai cũng biết Lâm Y Y năm đó đã qua lại với một người không đứng đắn. Nếu anh là bố của đứa bé này thì không thể là Hoắc tổng. Đúng vậy, suýt nữa thì bị anh lừa rồi. Người đàn ông này là diễn viên cô thuê đúng không? Vẻ ngoài này nhìn cũng khá được đấy. Chỉ tiếc là một kẻ không ra gì. Nói đi, Lâm Y Y đã cho anh bao nhiêu tiền? Chỉ cần hôm nay anh vạch trần âm mưu của cô ta, tôi sẽ trả anh gấp đôi. Không thì đợi Hoắc tổng đến thì anh chết chắc rồi. Nhà họ Lâm à, từ hôm nay trở đi, tập đoàn Hoắc Thị chấm dứt mọi hợp tác với nhà họ Lâm. Kẻ nào dám hợp tác với các người chính là đang đối đầu với tập đoàn Hoắc Thị đấy. Còn giả vờ nghiện à? Tôi thấy cậu chán sống rồi. Mạo danh Hoắc tổng. Để tôi gọi cho ba tôi bảo ông ấy bắt giữ anh. Đợi đi, Hoắc tổng. Trần tổng. Hoắc tổng. Dám bất kính với Hoắc tổng ư? Người đâu? Lột sạch đồ chúng nó ra, ném ra ngoài cho ta. Từ nay về sau, nhà họ Lâm và hai kẻ này cấm bước chân vào tập đoàn Hoắc Thị và mọi cơ sở kinh doanh trực thuộc. Ông ta thật sự là Hoắc tổng sao?
Phen này chúng ta gây họa lớn rồi. Ai bảo các người có mắt không tròng, dám bắt nạt mẹ cháu. Một nửa sản nghiệp tại đế đô đều là của ba cháu đấy. Sau này gặp chúng tôi thì nhớ đi đường vòng mà tránh. Hoắc tổng, tôi xin lỗi. Vừa rồi là do tôi không nhận ra địa vị của ngài, chứ nếu không cho chúng tôi thêm 100 cái gan, tôi cũng không dám làm vậy đâu. Ý à, chị là chị họ của em mà, em mau giúp chị với anh rể nói đỡ với Hoắc tổng đi. Em không thể đối xử với chúng ta như vậy được. Tôi đã sớm cắt đứt quan hệ với nhà họ Lâm rồi. Chị không xứng làm chị họ của tôi. Hơn nữa lúc nãy tôi cầu xin chị hãy tha cho bà nội thì chị đã nương tay chưa? Đối với một người già mà chị cũng nhẫn tâm như vậy, loại người như chị để lại cho xã hội chẳng được tích sự gì. Hoắc tổng, ngài đừng tin Lâm Y Y. Cô ta có đời tư rất hỗn loạn, 5 năm trước đã gian díu với người ta rồi sinh ra 3 đứa trẻ. Có lẽ đứa lớn không phải con của ngài đâu, là cô ta lừa ngài đấy. Ngài đừng tin cô ta. Đợi đã, cô vừa nói cô ấy có 3 đứa trẻ. Hỏng rồi. Thưa Hoắc tổng, những gì tôi nói đều là sự thật. Lâm Y Y giống dĩ hư hỏng từ nhỏ. Tư Yến chính là bạn trai cũ của cô ta. Chính vì cô ta đã cắm sừng Tư Yến ca ca. Anh ấy không thể chịu đựng nổi nữa nên mới chia tay với cô ta đấy. À đúng. Cô ta lăng nhăng với đàn ông. Tôi thật sự không thể chịu đựng nổi nữa rồi. Mấy đứa trẻ vừa rồi, trước đây chúng ta từng gặp rồi, đều là con ruột của cô ấy cả. Rốt cuộc là cô đã giấu tôi bao nhiêu đứa con vậy? Một đứa là Đại Bảo, 2 đứa vừa rồi là bạn cùng lớp mẫu giáo của Đại Bảo. Không thể nào. Chúng đều gọi cô là mẹ. Gọi là mẹ thì nhất định phải là con ruột sao? Làm mẹ đỡ đầu không được à? Tôi thấy bọn trẻ rất bám cô. Sao có thể không phải con ruột chứ? Bà ơi, bà đừng thêm dầu vào lửa nữa. Thật sự không phải con ruột mà. Chẳng lẽ Lâm Y Y không muốn công khai thân thế của bọn trẻ? Chứ không phải con ruột thì là gì? Vậy tại sao vừa rồi chúng lại gọi tôi là ba? Gì? Vì bọn trẻ có hoàn cảnh đáng thương, từ nhỏ đã không có ba. Anh thì cao lớn uy phong, anh tuấn phi phàm, nên chúng tự động đặt anh vào hình tượng người ba đấy. Không tin anh cứ hỏi Đại Bảo xem, thằng bé thường xuyên khen anh ở trường mẫu giáo đấy, đúng không? Trẻ con không biết nói dối đâu. Quả thật không có. 2 đứa trẻ kia, vì con có 5 người em cơ. Đại Bảo, ba biết rồi, con đang bảo vệ mẹ con đấy à? Nhưng mà bây giờ xét nghiệm huyết thống rất đơn giản. Lừa tôi cũng chẳng có ý nghĩa gì cả. Những lời con nói đều là thật. Ba xấu xa. Ba đã có vị hôn thê rồi. Đừng hòng dụ dỗ mẹ con. Tôi thề đấy, nếu tôi giấu 2 đứa con của anh thì cả đời này tôi không lấy chồng nữa. Trợ lý Trần, vừa rồi có 2 đứa trẻ chạy ra ngoài, cậu giúp tôi tìm chúng đi. Dân, mang chúng đi. Hoắc tổng, đừng nghe cô ta. Chẳng phải vừa rồi tôi đã nói với anh sao? 2 đứa trẻ kia chẳng liên quan gì đến anh cả. Người như cô, cầm tiền bán con mà hưởng thụ cuộc sống xa hoa. Cô còn lời nào là thật không? Anh nói cho rõ ràng đi. Ai cầm tiền bán con mà hưởng thụ? Thằng nhóc này làm Lâm Y Y cuốn lên rồi. Nhỡ đâu cô ấy mang con bỏ trốn thì biết tính sao? Đúng là đồ trơ trẽn. Lâm Y Y cũng đã nói rồi, bọn trẻ không phải con của anh. Thế mà anh còn đeo bám để giơ lấy chút vàng trên mặt mình hả? Bà ơi, bà đang làm cái gì thế? Ai là bà của anh chứ? Tôi còn chẳng quen biết anh. Giờ đây giả vờ cháu chắc cái gì? Nếu tôi mà có đứa cháu như anh, chắc tim tôi nhảy lên tận cổ rồi. Bà nội đang giở trò gì vậy? Đúng là loại người chỉ biết nhìn đời bằng ánh mắt hẹp hòi, đồ mũi to tướng, mà lại sinh ra được 2 đứa ngoan ngoãn hiểu chuyện như vậy sao? Lùi một vạn bước mà nói, cho dù anh có sinh chúng ra, nhưng lũ trẻ không chịu nhận anh, thì không phải cũng chứng tỏ anh làm ba thất bại lắm sao? Cho dù tôi có thất bại thì vừa rồi cũng chính là tôi đã cứu các người rồi nhé. Nếu không phải anh có chút tiền thì có đến lượt anh ra mặt thể hiện không? Chỉ là chút tiền lẻ mà, chứ còn chẳng thèm nhận chú làm ba đâu. Câm miệng lại. Mẹ ơi mẹ xem, con vừa được ba đón về. Ông ấy đã quát con rồi. Ta đâu có, được chưa nào? Mẹ nhìn xem, ba còn lớn tiếng với con kìa. Đại Bảo mới 5 tuổi thôi đấy, nó có phải cấp dưới của anh đâu. Anh có chuyện gì thì không nói năng tử tế được sao? Đại Bảo ngoan, mẹ ở đây rồi. Bây giờ mới bắt đầu xót con ư? Lúc trước chả phải vì tiền mà bất chấp tất cả sao? Cậu nhóc thối này,
Y còn chưa tốt nghiệp đại học, đã sinh con cho anh rồi. Anh không những không cảm kích, mà còn dùng tâm địa ác độc để đối xử con bé. Cái đầu của anh có phải bị cửa kẹp rồi không? Thật là tức chết ta mà. Bà nội, bà đừng nói nữa. Đàn ông gì mà hẹp hòi, tính khí thấp, thường lại còn nhẫn tâm. Cháu biết bà vì muốn tốt cho cháu, nhưng vì cháu mà đắc tội với kẻ như vậy thì không đáng. Bà về trước đi ạ. Được rồi, bà phải về xem hai đứa cháu cố còn lại của bà đây. Lâm Y Y, cô cũng giỏi giang đấy nhỉ. 1 tỷ chắc vẫn chưa đủ cho cô tiêu xài đâu nhỉ. Giờ còn định giở trò với người già nữa. Bà lão kia, Đại Bảo, chúng ta đi thôi. Không biết Nhị Bảo và Tam Bảo đã thoát khỏi đám người truy đuổi chưa nữa. Tam Bảo, có một đám chú đang bám theo chúng ta. Đừng quay đầu lại, em nhận ra kẻ cầm đầu kia. Hắn là tay sai đắc lực của ba. Mẹ đã mất anh cả rồi. Chúng ta không thể để chúng bắt thêm lần nữa đâu. Người đó kìa. Oa, bà nội. Bà nội đến để cứu các cháu đây. Đứa bé này rõ ràng là bản sao của chính Đình. Chúng chắc chắn là con cháu của nhà họ Hoắc. Đây chính là nhà chúng ta. Đợi mẹ về, chúng ta sẽ bảo mẹ cảm ơn bà nhé. Nhị tỷ, Tam ca, các em về rồi. Sao? Sao mà nhiều trẻ con thế này? Cái này, nhiều trẻ con quá đi. Chúng đều là em trai và em gái của con ạ. Con là Tứ Bảo, con là Ngũ Bảo, tôi là Lục Bảo. 4, 5, 6. Chẳng lẽ đây đều là chắc của tôi sao? Ông trời phù hộ, tổ tiên nhà họ Hoắc phát tài rồi. Các bảo bối, mẹ đã về rồi. Mẹ. Bà. Sao bà lại ở đây ạ? Mẹ về rồi. Chú xấu xa kia đuổi theo chúng con. Nhờ có bà cứu chúng con đấy ạ. Bà ơi, có chuyện gì thế? Số tôi kiếp này sao mà khổ quá. Con cái thì ra đi sớm, cháu chắc lại không nghe lời. Tuổi già của tôi, mỗi lần nhìn thấy Đại Bảo, Nhị Bảo, Tam Bảo, đứa trẻ đáng yêu như này, trái tim bà lại thấy đau đớn không sao chịu nổi. Bà ơi, bà đừng khóc nữa. Sau này chúng con chính là chắc của bà, sẽ hiếu thuận với bà ạ. Y à, tại sao nhà cháu lại có nhiều trẻ con thế này? Thế còn ba của lũ trẻ đâu? Thực ra những đứa trẻ này đều là con nuôi của cháu. Bạn của cháu đã qua đời vì tai nạn giao thông, nên đã gửi gắm cháu chăm sóc chúng. Thì ra là vậy. Cháu xin lỗi bà. Cháu đã mất đi đứa con đầu lòng rồi. Tuyệt đối không thể mất thêm những đứa trẻ còn lại nữa. Mau chóng lấy mẫu này với mẫu tóc của chính Đình đi, làm xét nghiệm huyết thống xem sao. Tôi cứ luôn cảm thấy những đứa trẻ này chính là máu mủ của nhà họ Hoắc. Phu nhân, tại sao bà không để Hoắc tổng trực tiếp qua đây luôn à? Thằng nhóc đó lúc nào cũng nói Y Y nhân phẩm không tốt. Nếu nó và Y Y xảy ra xung đột, làm lũ trẻ sợ hãi thì phải làm sao? Chào tiểu thiếu gia ạ. Chào tiểu thiếu gia ạ.
Đó có phải là thái tử nhỏ của Hoắc tổng không? Còn người phụ nữ bên cạnh thằng bé là ai vậy? Cô ấy ấy hả? Chẳng biết làm cách nào mà vào được công ty, vậy mà lại được thái tử nhỏ yêu quý. Thế thiếu gì người muốn bám lấy người Hoắc tổng, mới thấy lần đầu có người lấy lòng được thái tử nhỏ đó. Được rồi, bảo bối, mẹ đã tới vị trí làm việc rồi, con cũng đừng chạy lung tung, mau lên tìm ba con đi. Mẹ đừng quên là còn có các em anh bảo kê cho, có chuyện gì ấm ức cứ nói với các em. Được rồi, mẹ biết rồi, các anh bảo vệ của nhà chúng ta, đi thôi. Mẹ đã gia nhập thành công tập đoàn Hoắc Thị. Sau này khi mẹ không ở bên cạnh, các em phải chăm sóc mẹ cho tốt nhé. Em biết rồi, anh cả, chúng em sẽ ở nhà ngoan ngoãn à. Cũng chỉ là trẻ con thôi mà, tôi cũng sinh được mà. Cô đang làm cái gì vậy? Cô đang làm cái gì vậy? Cháu là con trai của Chính Đình đúng không? Chào con, ta tên là Liễu Thanh Thanh, là mẹ tương lai của con đấy. Hôm nay ta đến đây là để mang canh gà cho ba con. Cô không phải là mẹ cháu. Mẹ cháu tên là Lâm Y Y. Vừa rồi cô đã cho cái gì vào trong canh gà rồi? Cô muốn hại ba cháu sao? Chắc con nhìn nhầm rồi nhỉ. Ta sắp sửa kết hôn với ba con rồi, làm sao hại anh ấy được chứ? Cháu không hề nhìn nhầm. Cháu sẽ đi nói với ba rằng cô muốn hại ông ấy. Đáng ghét, không được để nó phá hỏng kế hoạch của mình. Nhóc con, đứng lại đó cho ta. Đại ca, anh sao vậy? Không được, cô xấu, cô thả cháu ra. Cứ ngoan ngoãn ở yên đây đi. Đợi đến khi ta sinh cho Chính Đình một đứa con, ta sẽ xử lý người đầu tiên. Đại ca, anh sao vậy? Anh đừng làm chúng em sợ. Tiêu rồi, hình như đại ca gặp nguy hiểm rồi. Không được, mình phải báo cho mẹ nhanh thôi. Không ai nghe máy sao? Giờ phải làm sao đây? Hay là chúng mình báo cảnh sát? Chú cảnh sát chắc chắn sẽ hỏi chúng ta là ai cho xem. Lỡ mà họ tra ra thân phận của chúng ta thì sao? Hay là chúng mình lẻn vào cứu đại ca đi? Chỉ cần cẩn thận một chút, đừng để lão ba tồi tệ đó phát hiện là được. Đi thôi. Vào trong nào. Đồ nhóc con, cứ ở yên trong đó đi. Không được, tuyệt đối không được để mụ xấu đó đạt được mưu đồ. Được thôi. Chính Đình, nghe nói gần đây anh hay tăng ca, tôi có hầm chút canh gà cho anh. Em vất vả rồi. Vừa hay Đại Bảo cũng đang ở công ty, anh gọi thằng bé vào uống chút ít. Tiện thể em gặp thằng bé luôn. Không cần đâu. Em vừa mới gặp thằng bé xong. Nó nói muốn đi gặp mẹ nó, Lâm Y Y. Hèn gì mà thằng bé cứ bám dính lấy tôi đòi thuê mẹ nó về làm việc. Giờ thì rảnh rồi, thảo nào mà thằng bé cứ bám lấy cô ta. Anh nếm thử xem. Chính Đình, sao anh lại thế? Anh thấy nóng à? Để em giúp anh nhé. Cô đã cho cái gì vào canh gà? Chính Đình, chúng ta là hôn phu hôn thê đấy. Xong rồi hai ta cũng sắp kết hôn rồi. Anh chưa từng chạm vào em lần nào. Em cũng chỉ muốn sinh cho anh một đứa con. Cô cho thuốc vào trong canh ư? Sao cô dám làm vậy? Em biết anh đang cảm thấy rất khó chịu. Thôi đừng cố quá sức nữa. Em thật lòng rất yêu anh. Bất kể anh muốn em làm gì vì anh, em đều nguyện ý. Mẹ ơi, nhanh lên, ba đang bị người phụ nữ xấu xa kia hãm hại rồi. Chúng ta phải mau đi cứu ba thôi.
Liễu Thanh Thanh, Liễu Thanh Thanh. Cô có tin là tôi sẽ hủy hôn không? Chính Đình, anh đừng có mà cứng miệng nữa. Đợi thêm chút nữa thôi, anh sẽ tự tìm đến cầu xin em đấy. Ai đấy? Hoắc tổng, phòng tài chính có một tập hồ sơ cần anh xét duyệt. Hoắc tổng và tôi hiện đang bận, không có thời gian, cô hãy đợi 1 tiếng nữa rồi quay lại. Không được đâu ạ, tập hồ sơ này phòng tài chính đang cần dùng gấp, bắt buộc phải ký ngay. Chính Đình, anh đợi em 1 phút nhé. Anh cả rốt cuộc đang ở đâu nhỉ? Mẹ cũng không bắt máy. Sốt ruột quá đi mất. Người phụ nữ xấu xa đó tìm ba chắc chắn là phải lên sân thượng rồi. Đúng rồi, chúng ta mau lên sân thượng. Tìm người phụ nữ xấu xa đó, lén lút lẻn vào thôi. Rồi hỏi xem bà ta giấu anh cả ở đâu. Được. Tên tư bản đáng ghét này lại dám dùng tôi làm thuốc giải. Kia có phải là nhị bảo với tam bảo không nhỉ? Chẳng có ai cả. Chẳng lẽ mình hoa mắt rồi? Cũng là giờ này, lẽ ra chúng phải đang ở lớp học thêm mới đúng. Chúng ta mau đi gọi bác sĩ đi thôi. Hoắc tổng, thuốc trong cơ thể anh tạm thời đã bị khống chế, nhưng dược tính này quá mạnh. Lát nữa tôi tiêm cho anh thêm 1 mũi. Hoắc tổng, cô Liễu phải xử lý thế nào ạ? Đưa cô ta về nhà họ Liễu. Bảo với cô ta rằng nếu còn có lần sau, hợp tác giữa nhà họ Hoắc và nhà họ Liễu sẽ lập tức hủy bỏ. Dân. Kẻ xấu xa, ba đến rồi, mau chạy thôi. Ái chà, lại là 2 đứa nhỏ các cháu. Nói xem, các cháu lẻn vào bằng cách nào? Sao lại là 2 đứa các cháu? Nói xem, các cháu vào đây bằng cách nào? Chú ơi, bọn cháu đi nhầm đường ạ. Đi nhầm. Đây là tập đoàn Hoắc Thị đấy, không phải công viên dạo phố đâu nhé. Có phải Lâm Y Y đưa các cháu vào không? Cô ấy đâu rồi? Mẹ phát hiện ra thì bọn cháu tiêu đời rồi. Chú ơi, cháu không biết chú đang nói gì cả. Chú à, nhìn kìa, là ai thế ạ? Lâm Y Y nói chỉ có một đứa con là Đại Bảo thôi sao? Vậy thì 2 đứa này rốt cuộc có phải là con của tôi không? Chú, cháu xin lỗi ạ. Bọn cháu nghe tin anh cả bị người ta bắt nạt nên mới tới đây. Bọn cháu thực sự không có ý làm loạn đâu ạ. Bọn cháu xin lỗi chú để bọn cháu đi được không ạ? Để các cháu đi. Được thôi. Nhưng các cháu phải nói cho chú Lâm Y Y cùng với các cháu quan hệ gì cơ? Mẹ ơi, con thật sự rất lo cho ba. Con phải qua xem tình hình ba thế nào. Chỉ nhìn một chút thôi, được không mẹ? Được rồi, chỉ một chút thôi đấy. Dì Bảo, Tam Bảo, sao 2 đứa lại ở đây? Mẹ ơi, anh hai. Anh hai, anh không sao chứ? Chúng con nghe nói người đàn bà xấu xa đó đang định làm hại ba. Thật là tinh nghịch quá đi, lại còn dám chạy đến tập đoàn Hoắc Thị quậy phá. Hoắc tổng, tôi rất xin lỗi. Tôi xin phép đưa lũ trẻ đi ngay. Đứng lại. Cô không định giải thích với tôi sao? Giải thích cái gì cơ? Chẳng phải lần trước tôi đã nói với anh rồi sao? 2 đứa trẻ này là con nuôi của tôi, con nuôi. Mà lại gọi tôi là ba ư? Cô vẫn còn sợ đến mức đó sao? Lâm Y Y, nói dối cũng phải có chừng mực thôi. Chúng chính là con ruột của tôi. Ai nói tôi nói dối? Đại Bảo vốn đã 5 tuổi rồi,
Còn hai đứa này chỉ mới 4 tuổi rưỡi. Đúng là trẻ mồ côi tôi nhận nuôi. Đây là giấy chứng nhận nhận nuôi. Hoắc tổng, tôi biết nhà anh gia thế lẫy lừng muốn tìm vài đứa trẻ để thừa kế gia nghiệp, nhưng anh cũng không thể tùy tiện nhận bừa con như vậy được. Huống hồ sinh ba một lần đúng là vận may hiếm có. Nếu chuyện này là thật thì còn gì bằng may mắn đến thế sao? Chẳng lẽ thật sự là tôi đã nghĩ quá nhiều rồi sao? Cũng may là mình đã làm sẵn một bản hộ khẩu giả. Hoắc tổng, cô Lâm, bác sĩ Dương, cô đến đúng lúc lắm. Hãy lấy mẫu của tôi và hai đứa trẻ này làm xét nghiệm quan hệ huyết thống đi. Lấy mẫu từ tôi và hai đứa trẻ này xét nghiệm huyết thống. Kết quả xét nghiệm mất bao lâu thì có? Với trình độ kỹ thuật và thiết bị hiện nay, nhanh nhất là 2 tiếng sẽ có kết quả à? Cái gì? Xét nghiệm huyết thống? Nếu kết quả được công khai, thân phận của lũ trẻ sẽ hoàn toàn không giấu được nữa. Chẳng phải tôi đã đưa giấy tờ cho anh xem rồi sao? Anh còn cần xét nghiệm gì nữa? Ba ơi, con đã là con trai của ba rồi mà. Vẫn chưa đủ sao? Có phải ba không còn thương con nữa không? Đại Bảo, ba tất nhiên là rất yêu con, chỉ là ba không muốn để máu mủ của mình lan bạc bên ngoài. Lâm Y Y, tôi thừa nhận là suýt nữa bị cô lừa rồi. Đời thuở nào có người mẹ nào đến cả lúc đi làm cũng mang theo hộ khẩu bên mình chứ. Đó là vì lần trước anh cứ hỏi mãi về thân thế của lũ trẻ. Hôm nay tôi cố tình mang theo để anh xác nhận cho yên tâm thôi. Tôi đáng sợ đến mức đó sao? Khiến cô cứ phải tránh tôi như tránh tà vậy. Giành mất con ruột của tôi chưa đủ sao? Còn muốn cướp con nuôi của tôi sao? Nếu chúng là con của tôi, ở bên tôi chỉ có được hưởng cuộc sống tốt đẹp nhất. Không giống như theo cô, nhất định sẽ khổ. Tôi tuy không có tài cán gì, nhưng tôi sẽ dành cho chúng tất cả tình yêu thương. Còn anh thì sao? Anh đã có vị hôn thê rồi, lẽ nào lại muốn con tôi gọi người khác là mẹ sao? Đứng lại. Chạy nhanh lên, sói xám sắp bắt bọn trẻ rồi. Tôi thấy người anh nóng quá. Chắc chắn là thuốc chưa tan hết. Để tôi dìu anh đi nghỉ nhé. Cô tránh ra cho tôi. Hoắc tổng, cô tránh ra cho tôi. Hôm nay tôi nhất định phải làm rõ chúng có phải là con của tôi không. Hoắc tổng. Sắp đánh rồi, tôi sợ lắm. Buông tay. Không buông. Buông tay. Không buông. Không buông. Chính Đình, báo cáo của bọn trẻ. Chính Đình, báo cáo của bọn trẻ. Bà nội, sao bà lại tới đây? Chẳng lẽ thằng nhóc này muốn lén lút sau lưng ta sao? Bà nội, vừa rồi anh nói báo cáo gì cơ? Còn 3 đứa trẻ chưa kiểm tra rõ ràng, không được để cháu dâu biết. Tôi tiếp cận cô ấy là có ý đồ xấu. Đây là báo cáo kiểm tra sức khỏe của bà, nói cho mọi người biết. Tôi vừa mới trúng tuyển vào làm nhân viên vệ sinh tại tập đoàn Hoắc Thị. Phòng nhân sự bảo tôi đi nộp báo cáo kiểm tra sức khỏe. Bà nội, bà quên lần trước bà đã nói thế nào rồi sao? Sao giờ lại đến tập đoàn Hoắc Thị ứng tuyển? Chẳng phải là tự chui đầu vào rọ sao? Anh ta tuy là một kẻ bạo chúa, nhưng chế độ đãi ngộ lại rất cao. Y à, cháu không biết đâu. Người có tuổi rồi, bệnh tật bủa dây, chỗ nào cũng cần tiền cả. Cháu vừa mới đến phòng nhân sự xong, cháu quen, để cháu giúp bà nộp cho. Tôi tự mình đi nộp được. Bà nội, rốt cuộc bà định làm gì? Cháu mau đi lấy cho ta, lấy lại bản báo cáo đó. Bên trong đó chứa đựng kết quả giám định huyết thống đấy. Sao người anh lại nóng thế này? Sao người anh lại nóng thế này? Cháu vừa bị Liễu Thanh Thanh tính kế. Đó không phải là khi tôi còn ở nước ngoài, chính anh đã tự ý quyết định đối tượng liên hôn sao? Bác sĩ Dương, đưa tôi về phòng nghỉ. Tôi phải nhanh chóng đi lấy lại bản báo cáo đó. Nếu Chính Đình có thể nhận lại bọn trẻ, còn chuyện của Liễu Thanh Thanh nữa. Người đâu mà không thấy bóng dáng đâu nữa rồi. Lâm Y Y đáng ghét. Tất cả những gì tôi cẩn thận vạch ra, cuối cùng lại làm áo cưới cho cô ta. Cô không có mắt à? Xin lỗi, tôi xin lỗi cô Liễu. Đây là thứ Lâm Y Y đưa cho tôi, một bản báo cáo giám định huyết thống liên quan đến Hoắc tổng. Vậy nên việc giám định huyết thống là thật. Lâm Y Y vậy mà đã sinh cho Chính Đình 2 đứa con rồi.
Tôi đến đây là để tố cáo hành vi của Lâm Y Y. Ai mà chẳng biết cô và Hoắc tổng có hôn ước. Tương lai tổng giám đốc phu nhân chỉ có thể là cô thôi. Đã là chuyện xấu trong nhà thì không cần phải để người ngoài biết. Đúng. Tiểu Lâu, hôm nay cô xịt nước hoa gì thế? Thật sự xịt thẳng vào tim tôi đấy. Bạn trai tôi tặng đó. Bạn trai? Cô cũng có bạn trai rồi à? Nhìn không ra đấy. Lâm Y Y, cô dám phá hỏng chuyện tốt của tôi sẽ khiến cô không thể trụ lại ở Hoắc thị được nữa. Mời vào. Hoắc tổng có gì căn dặn ạ? Tôi thấy người không được khỏe. Cô chăm sóc tôi uống thuốc đi. Nhưng công việc của tôi, cô là trợ lý tổng tài. Giờ tôi đang không khỏe. Cô chăm sóc tôi cũng là một phần công việc của cô đấy. Nếu không phải vì đại bảo cầu xin tôi thì tôi đã chẳng cho cô một công việc tử tế. Với cái lý lịch bỏ học đại học của cô thì không đời nào vào được nhà họ Hoắc dù chỉ nửa bước. Nhưng tôi nghỉ học là bởi vì muốn sinh con cho anh đó. Nếu nói như vậy thì anh chính là kẻ cầm đầu, khiến cuộc đời tôi khốn khổ. Hoắc Chính Đình, người tôi còn chưa hồi phục đây này. Sao cô lại đẩy tôi? Hoắc tổng, đến giờ uống thuốc rồi. Đút cho tôi. Đại bảo bây giờ cùng hai đứa trẻ cô nhận nuôi đó đã chạy ra ngoài rồi. Cô đoán xem bây giờ chúng đang ở đâu? Tôi nhịn. Hoắc tổng, mời anh há miệng. Ông trời sao không dán một tia sét đánh chết anh cho rồi. Cái kiểu ánh mắt gì đấy? Cô muốn đầu độc tôi à? Tôi nào dám chứ. Tôi chỉ chúc anh phúc như Đông Hải, vạn sự như ý thôi. Hoắc tổng đã tìm ra địa chỉ hiện tại của cô Lâm và hai đứa trẻ rồi. Đây chính là địa chỉ hiện tại của cô Lâm. Ngoài ra tôi đã tra hồ sơ nhận nuôi của cô ấy. Phía cảnh sát không hề lưu lại hồ sơ nào cả. Số hộ khẩu đều là giả. Hóa ra cô ta vẫn luôn lừa dối tôi. Hoắc tổng, thiết bị làm giám định huyết thống tôi đã mang đến đây rồi. Đảm bảo 1 tiếng đồng hồ sẽ có kết quả. Tốt. Phong tỏa toàn bộ khu chung cư ngay lập tức. Tuyệt đối không được để cô Lâm mang bọn trẻ đi. Mẹ sao thế ạ? Mẹ không sao đâu. Mẹ sẽ... Các con là báu vật của mẹ. Mẹ chắc chắn sẽ không để kẻ nào cướp các con đi đâu. Ghét quá đi mất. Đã bảo anh đổi căn nhà khác cho tôi rồi cơ mà thế mà anh cứ lờ đi. Anh xem này, ở đây còn có cả chuột đấy. Em yêu à, em chịu khó nhẫn nhịn thêm chút nữa đi. Đợi anh ly hôn với vợ xong sẽ lập tức đổi cho em căn nhà lớn hơn. Để con tôi sống ở nơi thế này. Thành phần ở đây bát nháo lộn xộn, thật hạ thấp dòng máu cao quý của nó. Chúng ta nhất định phải đón tiểu thiếu gia cùng tiểu tiểu thư về nhà. Mẹ, có người gõ cửa. Để mẹ ra xem. Lâm Y Y, mở cửa ra. Chẳng lẽ không có ai ở nhà sao? Chẳng lẽ cô Lâm đã đưa tiểu thiếu gia và tiểu tiểu thư ra ngoài rồi? Tôi đã dặn bảo vệ chú ý cửa ra vào rồi mà. Đợi một chút, khu dân cư này dùng công tơ điện đời cũ. Công tơ đang chạy nhanh thế này chắc chắn bên trong có người. Cô Lâm, cô đừng trốn nữa. Chúng tôi biết cô đang ở trong nhà. Mẹ, người ngoài cửa là ai vậy ạ? Không phải là tên ba tôi đó tìm tới đấy chứ? Cô Lâm, hộ khẩu của cô là giả mạo. Cô trốn được một lúc chứ chẳng thể trốn được cả đời đâu. Hay là cô nói chuyện cho rõ ràng đi. Lâm Y Y, tôi không đến đây để gây sự đâu. Tôi chỉ muốn đón bọn trẻ về, để cho chúng cuộc sống tốt hơn. Mở cửa nhanh lên. Xin hỏi đây có phải cư dân mới chuyển đến không?
Cô vui lòng điền vào tờ khai tạm trú này hộ tôi. Dễ thương quá. Mấy đứa nhỏ này là con nhà cô à? Chúng cháu là anh chị em sinh sáu à? Sinh sáu? Nhìn cứ như chỉ có 5 đứa thôi vậy. Còn một đứa đâu rồi? Còn một đứa ấy à? Được bố nó đón đi rồi à? Không phải các người là ai thế? Cứ gõ cửa rầm rầm mãi. Không thấy là tôi đang bận đi vệ sinh à? Người phụ nữ và bọn trẻ ở bên trong đâu rồi? Các anh nhầm người rồi. Ông là người mới chuyển tới sao? Chuyển tới đây được bao lâu rồi? Các anh muốn gì đây? Nói cho các anh biết nhé. Bạn học của con trai tôi là cảnh sát đấy. Các anh muốn hỏi thăm về chủ nhà cũ chứ gì? Sao không nói sớm? Tôi mới chuyển đến hôm nay. Tôi nghe nói người chủ cũ à? Dì đi làm xa quá nên họ vừa mới chuyển đi rồi. Thế cô ấy chuyển đi đâu rồi? Cái đó thì tôi làm sao mà biết được. Anh đợi chút. Chuyển đi rồi. Đi thông thả nhé. Cái này hình như là tờ kết quả siêu âm thai. Chẳng lẽ là của cô Lâm, Hoắc tổng? Anh đợi chút. Bác sĩ Dương, Hoắc tổng nói rằng hôm nay vất vả cho cô rồi, để cô phải chạy công không rồi. Để tôi đưa cô về. Sao không thấy điền tên người kiểm tra vậy? Bệnh viện Nhân dân số 1. Để tôi đi kiểm tra hồ sơ xem, xác nhận lại rồi hãy báo cho Hoắc tổng. Vất vả cho cô rồi, cảm ơn nhé. Hoắc tổng à, anh có gì căn dặn tôi à? Có chuyển nhà rồi sao? Tại sao không thông báo cho tôi một tiếng? Vì khu dân cư cũ ban đầu an ninh ở đó khá phức tạp, không an toàn chút nào, nên tôi đã dắt các con chuyển đi rồi. Được rồi. Nhà mới ở đâu? Tôi còn phải trông chừng Đại Bảo. Cô thường xuyên qua thăm nhé. Nam nữ cách biệt. Anh không phải đang có ý đồ gì với tôi đó chứ? Không được. Tôi không muốn làm người thứ ba. Này, Hoắc tổng, cô Lâm chắc chắn là vì chột dạ nên mới chuyển nhà đấy. Hai đứa trẻ đó 89 phần là con của ngài. Cậu nghĩ tôi không biết sao? Chuyện cấp bách nhất của tôi hiện nay chính là phải hủy bỏ hôn ước giữa tôi và Liễu Thanh Thanh. Tôi tuyệt đối không cho phép loại phụ nữ này làm mẹ kế của con tôi. Rõ. Nếu như ngày đó không phải Lâm Y Y đột ngột xuất hiện phá đám, biết đâu tôi đã có con của Chính Đình rồi. Đây không phải hôn phu của Chính Đình sao? Này bà kia. Gọi tôi đấy à? Phải. Chính là bà đó. Vậy tôi bẩn rồi. Lại đây lau sạch cho tôi. Còn đứng ngẩn ra đó làm gì? Có thể được phục vụ phu nhân Tương là ân huệ của bà đấy. Đó là vinh dự của bà. Nếu phu nhân vui vẻ, nó giúp vài câu tốt đẹp với tổng giám đốc, biết đâu lại chẳng được tăng lương ấy chứ. Nhưng cách thế này mà đòi so với cô Y Y sao? Chính Đình thực sự hồ đồ quá. Bà làm cái gì vậy? Bà có biết đôi giày này đắt đến thế nào không? Bà nội. Cô Liễu dù sao cũng là tiểu thư cành vàng lá ngọc. Đối xử với người già tay yếu chân mềm có phải là quá đáng rồi không? Chỉ có cô Y Y mới xứng đáng làm cháu dâu của tôi. Cô muốn nhảy ra bên vực bà ta sao? Được. Đôi giày này của tôi đã bị cô ta làm bẩn rồi. Bà đền đi. Đôi giày của cô vốn dĩ đã bẩn sẵn rồi. Hơn nữa là chính cô yêu cầu tôi lau mà. Bà già kia, bà còn dám cãi lại tôi à? Bà dám hất nước vào người tôi. Bà chán sống à? Tôi thấy người gây chuyện chính là cô đó. Chuyện lần trước cô ngược đãi Đại Bảo, tôi còn chưa tính sổ với cô đâu đấy. Giờ thì cô tự vác xác đến tận nơi rồi nhé. Nếu còn lần sau nữa, thứ tạt vào mặt cô không phải nước đâu, mà là axit đặc đấy. Cô ngược đãi trẻ con. Thì đã sao nào? Tôi sắp sửa gả cho Chính Đình rồi. Tôi chính là mẹ kế của Đại Bảo. Muốn dạy dỗ thằng bé thế nào, chẳng phải đều do tâm trạng của tôi sao? Tôi thật sự chưa từng thấy người phụ nữ nào mặt dày như cô. Không có giáo dục thì đã đành, lại còn vội vàng muốn đi làm mẹ kế người ta. Bà. Ồ, tôi biết rồi. Chắc chắn là do cô bị suy nhược cơ thể, muốn sinh mà không thể sinh được nữa, nên mới nảy sinh tâm lý biến thái đi ngược đãi con cái người khác.
Bà dám ra tay với phu nhân tổng tài, bà tiêu đời rồi, bà chắc chắn tiêu đời rồi. Cô có biết tổng tài cưng chiều phu nhân đến mức nào không? Tổng tài chắc chắn sẽ đuổi việc cô. Ái chà, chính Đình lúc nào cũng bận rộn với công việc, chuyện nhỏ thế này cần gì phải làm phiền anh ấy. Lâm Y Y, loại phụ nữ không có gia thế như cô mà muốn đặt chân vào tập đoàn Hoắc Thị, chẳng phải chỉ để câu đại gia đổi đời thôi sao? Được, tôi cũng rộng lượng một chút. Chỉ cần cô chịu rời khỏi tập đoàn Hoắc Thị, tôi có thể cho cô một khoản tiền. Cô bảo ai là kẻ đi câu đại gia? Hoa đã có chủ rồi. Bạn trai cô ấy vừa có tiền, lại còn đẹp trai nữa. Cô ấy ư? Vừa có tiền vừa đẹp trai. Tôi chưa từng thấy người đàn ông nào đến đón cô ta cả. Chắc không phải là hói đầu, lê chân, một ông già bụng phệ đấy chứ. Xấu hổ không dám gặp người khác ấy nhỉ. Tôi chỉ sợ bạn trai tôi đẹp trai quá thôi. Các người thấy rồi đấy, ghen tị đến mức đứng không vững rồi. Ghen tị đến mức không nói nên lời rồi. Lâm Y Y, tôi cũng chưa từng thấy bao giờ. Cô nói dối giỏi thật đấy. Tôi xin làm chứng. Y không nói dối đâu. Bởi vì bạn trai của chị ấy chính là cháu trai tôi. Cháu trai bà vừa có tiền vừa đẹp trai. Vậy mà lại để bà làm nhân viên vệ sinh đi dọn dẹp nhà vệ sinh ư? Nếu cháu trai bà thật sự đẹp trai, lại còn giàu có, thì gọi đến đây cho chúng tôi xem mặt đi. Chỉ sợ có người không dám thôi. Tôi có gì mà không dám. Chỉ sợ nó tới nơi sẽ làm các người sợ chết khiếp đấy. Chẳng lẽ anh ta là nhân vật tầm cỡ nào đó sao? Cứ chờ mà xem. Anh này bà, bây giờ đang là giờ làm việc, bạn trai con còn phải làm việc, bận rộn lắm, không có thời gian gặp các người. Như thế này đi, cuối tuần này, tập đoàn Hoắc Thị có tổ chức một buổi tiệc từ thiện. Tôi để cho đám nghèo các người được mở mang tầm mắt, cho thêm một tấm thiệp mời nữa đây. Đến lúc đó, cô hãy dẫn cậu ta đi cùng. Như vậy là được rồi chứ gì, anh ta hả? Được thôi, cứ đợi đến cuối tuần đi, để cho các người nhảy nhót thêm 2 ngày nữa. Vậy thì gặp nhau ở buổi tiệc. Tránh ra. Bà ơi, bà hại cháu rồi. Thời gian ngắn như vậy, cháu biết tìm đâu ra bạn trai ngay lúc này đây. Cháu trai của cháu thì cứ tìm đại một người đi. Nhưng cháu có quen biết ai đâu. Liệu có gây thêm rắc rối cho cậu ấy không? Không. Cậu ta là người cháu đã từng gặp rồi. Buổi tiệc từ thiện đó, cháu còn phải thay cô ta chống lưng nữa đấy. Người này cháu không thích. Cô ta là hạng người vì tiền, mà chuyện gì cũng có thể làm ra. Sao bà lại nuôi dạy một đứa cháu mắt mù thế không biết? Tóm lại, cháu nhất định phải đi. Tại tiệc tối hôm đó, bà còn có một việc rất quan trọng cần công bố. Cháu mà không đến là sẽ hối hận đấy. Cháu biết rồi ạ. Sẽ đến đúng giờ. Đợi đến khi ở buổi tiệc từ thiện, tôi sẽ công khai thân phận của Lâm Y Y và 3 đứa nhỏ. Đến lúc đó, anh còn không mau cầu xin tiểu Y Y đối xử tốt với mình đi. Ba ơi, ba về rồi ạ. Đại Bảo, đã muộn thế này rồi mà sao con vẫn chưa đi ngủ? Ba thấy mẹ thế nào? Đây là kế hoạch con thức đêm lập ra cho ba này. Cẩm nang theo đuổi vợ. Không sai, con nhất định không để cho những kẻ xấu làm mẹ của con đâu. Cho nên, ba phải nỗ lực giành lấy tình cảm của mẹ. Con cũng sẽ phụ giúp ba, để mẹ yêu ba. Cái tuổi tí hon này ai dạy con những thứ đó hả? Mau đi ngủ đi. Ba đáng ghét, con không thèm quản ba nữa. Cẩm nang theo đuổi vợ, tạo không gian riêng tư, quan tâm đầy đủ, thêm cả sự bảo vệ yêu thương. Mình đang xem cái gì thế này? Mình đâu có bị mất trí. Nhưng xem thử một chút cũng chẳng sao nhỉ. Dù gì cũng đâu có chắc là đang theo đuổi Lâm Y Y đâu, phải không nhỉ? Thỉnh thoảng cũng nên nói dài câu đùa hài hước, giữ chút bí ẩn. Cuối tuần đợi anh nhé.
Anh sẽ đi cùng em đến buổi tiệc. Đã làm mẹ rồi mà, còn đến loại nơi này sao? Tôi thật sự tưởng là cô không tiêu số tiền đó chứ. Tỉnh táo lại đi. Cô quên chuyện anh ấy muốn tranh quyền nuôi con với cô rồi à? Đi ngủ mau lên. Lâm Y Y, sau này quyền nuôi bọn trẻ thuộc về tôi. Cô không có tư cách nuôi dưỡng chúng. Mẹ ơi! Đừng mà! Bảo bối! Đại Bảo! Đại Bảo! Đừng đi! Không được! Trả con cho tôi! Không! May mà chỉ là một giấc mơ. Tôi nhất định phải bảo vệ thật tốt các con của mình. Y à, cái thằng nhóc nhà tôi ở công ty đột xuất có chút việc bận, có lẽ sẽ đến muộn một chút. Vâng, không sao ạ, cháu tự mình qua cũng được. Y một mình nuôi dạy các con, thật vất vả cho con bé. Quà cáp chuẩn bị thế nào rồi? Thưa Hoắc lão phu nhân, mọi thứ đã chuẩn bị xong theo ý bà rồi ạ. Lâu rồi không gặp. Mọi người nghe tin gì chưa? Hôm nay Hoắc lão phu nhân cũng sẽ tới đấy. Chắc là tới để gặp mặt trước, vì cháu dâu tương lai rồi. Chứ còn gì nữa. Liễu tiểu thư khí chất thoát tục, đúng là người nằm trong lòng bàn tay của Hoắc tổng. Đúng thế. Nếu Liễu tiểu thư và Hoắc tổng có tin vui gì hay thì nhất định đừng quên chúng tôi đấy nhé. Chuyện đó là tất nhiên rồi. Đợi sau khi tôi và Chính Định kết hôn, nhất định sẽ mời tất cả mọi người trong công ty. Ai đây nhỉ? Khí chất tốt thật đấy. Đây là tiểu thư nhà nào vậy? Khí chất quá đỉnh. Sao chỉ có mình cô đến vậy? Không phải cô nói là sẽ dắt cả bạn trai cao phú soái của cô đi cùng sao? Anh ấy đang bận công việc, chút nữa sẽ tới thôi. Cuối tuần mà còn phải tăng ca, xem ra cũng chỉ là tên làm công ăn lương nghèo kiết xác thôi. Bạn trai cô phải tăng ca, vậy sao bà cụ cũng không tới? Tôi thấy đấy, làm gì có cháu trai cao phú soái nào đâu. Có khi nào là do bà cụ bỏ chạy sát nút rồi không? Một kẻ tầng lớp thấp chuyên quét đường mà cũng dám bày đặt làm màu. Nếu không có bà nội làm bảo mẫu thì các người lấy đâu ra sự an tâm đó? Ngồi trong văn phòng làm việc cũng đều là người đi làm thuê cả thôi. Ai hơn ai mà cao quý cơ chứ? Vậy thì cô gọi điện thoại đi, gọi anh ta tới đây xem nào. Tôi nghe không lầm chứ? Vào thời khắc quan trọng thế này điện thoại lại tắt máy rồi. Lại còn bảo không phải vì chột dạ nên bỏ chạy. Có lẽ bà nội chỉ là trên đường gặp chút chuyện nên bị chậm trễ thôi. Lâm Y Y, tiện nhân, cô dám quyến rũ chồng tôi. Bình tĩnh chút đi vợ, đây là tiệc tối của tập đoàn đấy. Sao anh cũng biết xấu hổ à? Đã làm ra chuyện đó còn sợ tôi nói sao? Tôi tận mắt nhìn thấy cô ta nhận quà của anh. Chính là đôi bông tai này. Mọi người mau lại đây xem này, chính là người đàn bà này. Thật không biết xấu hổ. Nghe nói lúc còn đi học, cô ta đã ăn cơm trước kẽn, còn quyến rũ cả lãnh đạo nhà trường. Sau này bị lộ chuyện nên đã bị đuổi học. Cô ta mà vào được tập đoàn Hoắc thị làm việc chắc chắn là đã dùng cái thủ đoạn không mấy vẻ vang gì rồi. Nói xem,
Có phải anh đã mở cửa sau cho cô ta không? Vợ ơi, anh sai rồi. Đều là do cô ta quyến rũ anh đấy. Tôi đã bảo loại người như cô sao có thể bước chân vào tập đoàn Hoắc Thị. Hóa ra là đã quyến rũ giám đốc Triệu. Thật không biết liêm sỉ. Tôi và giám đốc Triệu căn bản không hề quen biết. Cô đừng có vu khống. Vậy thì cô được đặt cách vào tập đoàn bằng cách nào? Còn đôi bông tai đắt tiền này lại là ai tặng đây? À, tôi hiểu rồi. Kim chủ của cô không chỉ có một người đâu nhỉ? Nghe nói cô quan hệ bất chính với rất nhiều người. Cẩn thận coi chừng mắc bệnh đấy nhé. Chào Hoắc lão phu nhân. Tôi đã nói là tôi không có làm. Nếu tôi không nhìn nhầm, chiếc váy cô đang mặc trên người hình như là bản giới hạn của Mickey. Chiếc này phải đáng giá vài trăm nghìn. Đừng nói là giám đốc Triệu, ngay cả giám đốc Trần cũng chưa chắc đã mua nổi. Nếu không phải được người ta bao nuôi thì cô lấy tiền đâu mà mua. Ngày mai tôi phải đi kiểm tra sức khỏe ngay xem có dính phải bệnh tật gì không. Bị nhiều gã đàn ông bao nuôi thì đã là gì. Lần trước lúc cô ta đi cùng bà lão đó để làm thủ tục nhận việc, còn kẹp kèm theo một tờ kết quả xét nghiệm huyết thống. Xét nghiệm huyết thống gì cơ? Cô còn giả vờ à? Đương nhiên là xét nghiệm cặp sinh đôi nhà cô với gã đàn ông giàu có nào đó rồi. Quà tặng từ tập đoàn Hoắc Thị đây. Hoắc lão phu nhân gửi tặng đồ cổ đấu giá tại Tô Lê Thế trị giá 500 triệu, Phượng Hoàng Du Phi, trọn bộ dây chuyền và bông tai trang sức. Hoắc lão phu nhân gửi tặng 5 căn biệt thự cao cấp tại Đế Đô, 10 chiếc siêu xe. Hoắc lão phu nhân gửi tặng 500 triệu tiền mặt và 5% cổ phần tập đoàn Hoắc Thị. Chào mừng tương lai thiếu phu nhân tham gia bữa tiệc. Không cần phải nói, đống này chắc chắn là tặng cho cô Liễu rồi. Chúc mừng cô Liễu đã nhận được sự công nhận của lão phu nhân. Ngay cả lão phu nhân mà cũng yêu quý cô Liễu đến thế. Có thể thấy tổng tài quý mến cô Liễu nhiều đến nhường nào. Xem ra tại tập đoàn Hoắc Thị vị trí tổng tài phu nhân chỉ có thể là của tôi. Lâm Y Y, thấy rồi chứ hả? Tôi mới chính là tương lai tổng tài phu nhân của tập đoàn Hoắc Thị. Còn cô, thứ đàn bà lăng nhăng, chỉ biết dựng chuyện. Bạn trai đại gia à? Thật đúng là trái đạo đức đấy. Tôi bây giờ sẽ danh chính ngôn thuận với tư cách là vị phu nhân tương lai của tổng tài sa thải cô. Liễu Thanh Thanh, chuyện tôi chưa từng làm thì tất nhiên tôi sẽ không nhận. Cô muốn sa thải tôi? Được thôi, để đích thân Hoắc tổng đến nói xem sao. Hoắc tổng, Hoắc lão phu nhân, bà đã tặng cho tôi những món quà quý giá nhường này. Tôi muốn sa thải cô, chẳng cần đến sự đồng ý của Hoắc tổng đâu. Xin lỗi cô, những món quà này đâu phải dành cho cô. Anh nói cái gì? Chào Lâm tiểu thư. Chào Lâm tiểu thư. Thật là hào phóng quá. Bấy lâu nay cô đã vất vả rồi. Lão phu nhân sẽ tới ngay thôi. Chắc chắn sẽ minh oan cho cô. Chẳng lẽ là Đại Bảo đã nhờ lão phu nhân gửi tặng? Cô hãy nhìn cho rõ đi. Tôi mới là vị hôn thê của Hoắc tổng, một người đàn bà từng sinh con, bụng đầy vết rạn da như cô, đáng đời phải trốn trong góc tối, là một con gián hèn mọn cả đời đi. Những món quà này làm sao có thể tặng cho cô ta được? Liễu Thanh Thanh, khẩu khí của cô lớn thật đấy. Người phụ nữ dọn dẹp này sao đột nhiên lại như đổi thành người khác thế này? Chẳng lẽ bà ta thực sự có lai lịch gì? Thôi đi, chẳng qua là khoác lên mình bộ quần áo đẹp thì cũng chẳng thể che giấu được cái mùi nghèo hèn đâu. Không phải giận nói có đứa cháu giàu có hay sao? Sao anh ấy không đến cùng? Một buổi tiệc tối quan trọng thế này, tất nhiên là nó phải xuất hiện cuối cùng rồi. Xuất hiện cuối, đúng là cần phải xuất hiện cuối thật, để xem anh ấy đối với người được cho là bạn gái của mình sẽ thế nào. Cô thì làm sao hiểu được cách quản lý cấp cao của tập đoàn Hoắc Thị? Liễu Thanh Thanh, cô đừng có mà bị đặt. Tôi và quản lý Triệu hoàn toàn trong sáng. Đừng dùng tư tưởng bẩn thỉu của cô để áp đặt lên mọi người. Nếu cô không quyến rũ đàn ông thì tại sao Hoắc tổng và Hoắc lão phu nhân lại tặng nhiều món quà đắt tiền cho cô thế? Tất nhiên là vì Y Y xứng đáng với những điều đó.
Liễu tiểu thư, cô cứ mở miệng ra là lại khinh thường những vết rạn da của y y, nhưng những vết rạn này chính là huy chương cho sự dũng cảm của người làm mẹ. Bây giờ tôi có một việc vô cùng quan trọng cần phải công bố. Tôi, đại diện cho tập đoàn Hoắc Thị, xin thông báo với tất cả mọi người, Lâm Y Y chính là mẹ ruột của các thiếu gia nhà họ Hoắc, và cũng là vị thiếu phu nhân định mệnh của nhà họ Hoắc chúng tôi. Bà đang nói đùa cái gì thế? Bà chẳng qua chỉ là một kẻ dọn dẹp hèn hạ mà tưởng khoác lên mình bộ đồ sang trọng là có thể đại diện cho tập đoàn Hoắc Thị sao? Tôi nói cho bà biết, chút nữa thôi Hoắc tổng và Hoắc lão phu nhân sẽ tới, khuyên bà nên cút ngay đi. May ra còn giữ được cái mạng đấy. Chỉ có tôi mới là vị hôn thê của Hoắc tổng. Nếu không có sự đồng ý của tôi, đâu anh ta dám cưới cô đấy. Lâm Y Y, cô lại để bà già này ngang nhiên lộng hành tại bữa tiệc sao? Bà ơi, bà đã nói rồi, có bà ở đây, đâu ai dám bắt nạt con đấy. Đúng là chán sống rồi, dám ngang nhiên lộng hành ngay trước mặt Liễu tiểu thư cơ à, hỗn xược. Đây chính là Hoắc lão phu nhân, bà nội ruột của Hoắc tổng, cổ đông lớn nhất tập đoàn Hoắc Thị đấy. Bà ta không đủ tư cách thì ai đủ? Hoắc lão phu nhân. Tôi không tin. Ai mà chẳng biết Hoắc lão phu nhân quanh năm sống ở nước ngoài, có mấy ai được diện kiến bà ấy đâu. Giả danh người giàu thì cũng thôi đi, giờ đến cả Hoắc lão phu nhân mà cũng dám mạo danh à? Sao bà không lên trời luôn đi cho rồi? Nếu bà ta thực sự là Hoắc lão phu nhân, bí mật về đám trẻ của tôi chẳng phải đã bị lộ hết rồi sao? Dù sao tôi cũng không tin bà là Hoắc lão phu nhân đâu. Chắc chắn là kẻ lừa đảo do Lâm Y Y thuê tới rồi. Đúng vậy, chúng chắc chắn là diễn viên quần chúng được thuê tới diễn y như thật. Suýt chút nữa thì chúng ta bị lừa rồi. Liễu tiểu thư mau gọi điện cho lão phu nhân đi, bảo bà ấy tới bóc trần đám lừa đảo chán sống này đi. Muốn giả danh người giàu thì cũng phải tìm cái lý do nào nghe hợp lý hơn chứ. Nếu bà là lão phu nhân thật, tại sao Hoắc tổng lại để bà đi dọn nhà vệ sinh chứ? Phải đó, nhìn bà ta chẳng giống chút nào. Bà ơi, nếu bà thực sự là kẻ mạo danh thì mau tranh thủ chạy đi thôi. Mọi chuyện ở đây cứ để con lo cho. Nếu không lát nữa Hoắc tổng đến bà muốn chạy cũng chẳng kịp đâu. Cháu quả không hổ danh là cháu dâu bà đã chọn. Yên tâm đi, hôm nay không ai dám động vào bà đâu. Bà thực sự là Hoắc lão phu nhân ư? Y à, bà không phải cố ý giấu cháu đâu. Bà chỉ lo là khi cháu biết thân phận thật của bà, cháu sẽ xa lánh bà thôi. Cháu không trách bà chứ. Vậy còn chuyện của mấy đứa nhỏ thì sao? Bà đã nói với Hoắc tổng chưa ạ? Đương nhiên là rồi. Mọi người đừng để bà già kia lừa gạt nữa. Bà ta hoàn toàn không phải bà của Hoắc tổng. Tôi vừa mới xác nhận xong, Hoắc lão phu nhân đang cùng Hoắc tổng tới đây, thì làm sao có thể ở đây được? Chắc chắn không thể nào là bà ta. Tôi đã bảo mà, làm trò nãy giờ hóa ra đúng là đồ lừa đảo vô trương thật đấy. Còn tưởng Hoắc lão phu nhân đích thân đến nơi chứ. Cô Liễu dù gì cũng là vị hôn thê của Hoắc tổng. Những lời cô ấy nói chắc chắn là thật rồi. Gà rừng muôn đời vẫn là gà rừng. Dù có thuê thêm bao nhiêu diễn viên đi chăng nữa cũng chẳng thể biến thành Phượng Hoàng được đâu. Đồ lũ ngốc cả đám. Tôi chỉ là ghé qua mẫu giáo để đón hai đứa trẻ thôi. Hoắc Chính Đình sắp đến nơi rồi. Đến giờ này mà vẫn còn già mồm mà. Thử nghĩ xem một lát nữa Chính Đình tới đây, các người sẽ có kết cục gì nào? Bà nói bà ấy là Hoắc lão phu nhân. Cho tin bà, cô cứ tiếp tục diễn trò tự lừa mình dối người đó đi. Tôi không dung thứ cho cô được nữa. Người đâu? Ném bọn chúng ra ngoài cho tôi. Dám mạo danh Hoắc lão phu nhân, đúng là chán sống rồi. Ai dám mạo danh Hoắc lão phu nhân? Quản lý Mã, ông đến đúng lúc lắm. Chính là bọn họ đấy. Hoắc tổng sắp đến nơi rồi, lập tức ném bọn chúng ra ngoài đi. Nếu không làm Hoắc tổng tức giận, tất cả mọi người ở đây đều không có ngày lành đâu. Cô Liễu dạy dỗ thế đấy. Dám mạo danh Hoắc lão phu nhân à? Tôi muốn xem bà có mấy cái mạng. Ông nhìn xem tôi có mấy cái mạng. Quản lý, tôi đang làm việc cho cô Liễu đấy. Sao ông lại đánh tôi? Mắt ông mù rồi à? Đây chính là Hoắc lão phu nhân. Quản lý Mã, ông mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ đi. Bà nội cùng với Chính Đình đang trên đường tới đây đấy. Tôi từng có vinh hạnh được nhìn thấy từ xa hình bóng của Hoắc lão phu nhân. Đây chính là Hoắc lão phu nhân. Cô Liễu, cô là vị hôn thê của Hoắc tổng mà sao lại không nhận ra Hoắc lão phu nhân vậy? Thật sự là Hoắc lão phu nhân rồi. Xong đời rồi. Tôi vậy mà lại đắc tội với cổ đông lớn nhất của Hoắc thị. Bà nội, con vừa rồi không nhận ra bà là bà nội của Hoắc tổng. Chỉ là đùa với bà chút thôi. Con là vị hôn thê được Chính Đình chỉ định đấy. Chúng ta là người một nhà mà. Ai là người một nhà với cô? Tôi và Y Y mới là người một nhà.
Dù bà có là bà nội của Hoắc tổng cũng không thể chia rẽ con và Chính Đình được. Chúng con sắp kết hôn đến nơi rồi. Ai nói tôi sắp kết hôn? Chính Đình, cuối cùng anh cũng tới rồi. Em với bà nội có chút hiểu lầm, em không cố ý đâu. Bà nội, cháu tới muộn rồi. Đây là đứa cháu đích tôn mà bà giới thiệu với cháu này. Vừa có tiền lại vừa có nhan sắc. Có bất ngờ không? Có ngạc nhiên lắm không? Nếu biết sớm cháu rể là Hoắc tổng đêm nay, dù có đánh chết tôi cũng không qua đây đâu. Bà nội, con thật sự biết sai rồi. Con xin lỗi bà. Vậy thì quỳ đi. Chính Đình, ôi, đừng gọi thân mật thế. Cô và ba con đã chẳng còn liên quan gì rồi. Đại Bảo nói hay lắm. Anh còn không mau hủy hôn với cô ta đi. Đi đến đâu cũng làm người khác khó chịu. Cô ấy còn chẳng bằng một sợi tóc của Y Y. Bà nội à, của cháu là ba đã hủy hôn với cô ta rồi. Liễu Thanh Thanh, tôi đã nói với cô rất rõ ràng rồi. Hôn ước đã hủy. Cô coi lời nói của tôi như gió thoảng qua tai phải không? Hủy bỏ hôn ước. Thiếu gia nói là thật à? Chính Đình, người đông thế này, anh giữ chút thể diện cho em đi. Chuyện của chúng ta để riêng tư rồi nói được không? Giờ mới biết đòi thể diện sao? Lúc nãy cô đối với tôi và Tiểu Y, cái thái độ hống hách đó đâu mất rồi? Đâu mất rồi? Bà nội, cháu, Tiểu Y, cháu đến kể cho Chính Đình nghe. Người đàn bà này đã làm gì cháu đi? Cô ta cậy quyền khinh người, bắt nạt tôi không có chỗ dựa. Cô ta ỷ mạnh hiếp yếu lại còn tác oai tác quái trong công ty. Quan trọng hơn là cô ta là kẻ tiểu nhân tráo trở, đến cả con trẻ mà cũng không buông tha. Nếu loại người như vậy mà làm mẹ kế của Đại Bảo, tôi thực sự không yên tâm chút nào. Em không có. Chính Đình, cô ta đang nói dối đấy. Anh đừng tin cô ta. Liễu Thanh Thanh, tôi đã cho cô cơ hội rồi, là cô tự mình không biết trân trọng. Hôm nay, nhân lúc mọi người đều ở đây, tôi, Hoắc Chính Đình với đại tiểu thư Liễu gia Liễu Thanh Thanh chính thức hủy bỏ hôn ước. Từ nay về sau, đừng ai nấy đi, không ai nợ ai. Em không muốn hủy hôn. Chính Đình, chẳng phải anh thích trẻ con sao? Em cũng có thể sinh cho anh mà. Nhà chúng tôi đã có 3 bảo bối rồi. Ai thèm cô sinh chứ? 3 bảo bối. 3 đứa. Nhiều như vậy sao? Hôm nay tại buổi tiệc từ thiện do tập đoàn Hoắc Thị tổ chức, bà lão của nhà chúng tôi xin cảm ơn sự hiện diện của quý vị. Giờ đây, tôi có một tin vui muốn công bố với mọi người. Lâm Y Y chính là công thần lớn của nhà họ Hoắc, đã sinh cho nhà họ Hoắc 3 đứa trẻ. Con bé chính là cháu dâu khiến tôi hài lòng nhất. Bà nội, chuyện này không được nói bừa đâu ạ. Thứ trong tay tôi đây chính là báo cáo xét nghiệm huyết thống giữa con song sinh của Lâm Y Y và Hoắc Chính Đình. Quả nhiên không ngoài dự đoán của tôi. Được rồi, Lâm Y Y, tôi... Bà nội, rốt cuộc là từ bao giờ bà lén làm xét nghiệm vậy? Y, bà nội không cố ý muốn giấu cháu đâu. Thật sự là không tìm được cơ hội thích hợp. Bảo với cháu đừng giận bà nội nữa. Bà nội à, trong mơ bà cũng muốn có một chắc trai chắc gái. Thả cháu ra, thả cháu ra, thả ra. Các người muốn đưa chúng cháu đi đâu? Dì bảo, ta bảo, thả ra. Lão phu nhân đã đưa tiểu thiếu gia và tiểu tiểu thư đến. Mẹ. Xong rồi, lần này đúng là 3 đứa trẻ không cứu vãn nổi nữa rồi. Cũng không biết bà nội đã điều tra chưa 3 đứa trẻ còn lại. Các con có nguyện ý giống như Đại Bảo gọi ta một tiếng ba không? Ba. Sau này sẽ không còn ai nói con là đứa trẻ hoang không có ba nữa. Ba. Là lỗi của ba. Sau này ba nhất định sẽ khiến các con trở thành những tiểu dương tử, tiểu công chúa hạnh phúc nhất thế giới. Lâm tiểu thư thật là tuổi trẻ tài cao, vậy mà không một tiếng động đã sinh cho Hoắc thiếu 3 đứa con. Chúc mừng Hoắc tổng, chúc mừng lão phu nhân, chúc mừng tiểu thiếu gia và tiểu tiểu thư nhận tổ quy tông. Đi. Ái chà, Triệu quản lý, đừng đi mà. Vừa rồi anh mắng tôi là gì nhỉ? Còn nói Lâm Y Y là đứa nào? Lão phu nhân tha mạng, Lâm tiểu thư tha mạng. Chúng tôi vô tội. Phong thái của Triệu quản lý đây tôi không dám bợ đỡ. Ngoài việc vu khống tôi ra còn bắt nạt các nữ nhân viên khác trong công ty.
Để hạng người như thế ở lại công ty chỉ làm hoen ố danh dự công ty mà thôi. Hoen ố. Thông báo xuống dưới. Sa thải ngay lập tức, sa thải. Không được phép tuyển dụng vào bất kỳ vị trí nào trong hệ sinh thái tập đoàn Hoắc Thị. Liễu Thanh Thanh, là Liễu Thanh Thanh ép tôi vu khống Lâm tiểu thư. Tôi vô tội mà. Cắn ngược Lâm Y Y, liên quan gì đến tôi? Liễu tiểu thư, cô không thể không thừa nhận đâu. Chính là cô đã nói Lâm tiểu thư cản đường cô, bảo tôi phải đuổi cô ta đi. Nếu không thì bảo chồng tôi cuốn xéo đi. Nếu không phải cô uy hiếp chúng tôi, cho dù có mượn chúng tôi 100 cái gan, chúng tôi cũng không dám làm loạn ở tập đoàn đâu ạ. Không phải thế. Tại sao các người lại vu khống tôi? Là anh Lâm Y kia đã cho các người lợi lộc gì? Chính Đình, anh phải tin em. Từ giây phút này, hợp tác giữa tập đoàn Hoắc Thị và nhà họ Lâm chấm dứt hoàn toàn. Sau này cô tự giải quyết lấy. Đưa xuống, đưa đi. Làm gì đấy? Thả ra. Thả tôi ra. Xin lỗi, để mọi người chê cười rồi. Tiệc rượu chính thức bắt đầu. Điệu nhảy mở màn đầu tiên xin dành cho anh và Lâm Y Y. Mời. Thật ngại quá. Vị hôn thê của tôi, cô ấy hơi thẹn thùng. Vị hôn thê. Không một tiếng động mà đã sinh cho tôi 3 đứa con. Giỏi thật đấy. Bà nội tôi rất thích trẻ con. 3 đứa chúng tôi phải mang đi. Không được. Đại bảo, nhị bảo, tam bảo, mỗi đứa đều có sở thích riêng. Anh mới làm 3 lần đầu, tôi không yên tâm giao bọn trẻ cho anh đâu. Quy tắc cũ. Một đứa trẻ đổi lấy 10 tỷ. Anh coi tôi là loại người gì vậy? Đêm qua cô ở hộp đêm vui vẻ lắm nhỉ? Một người mẹ suốt ngày vùi đầu ở hộp đêm có xứng đáng làm mẹ không? Hộp đêm. Anh đang nói gì vậy? Đừng giả vờ nữa. Lịch sử tiêu dùng tôi đều có cả. Chỉ là tôi không ngờ cô luôn miệng nói không nỡ rời xa con, nhưng sau lưng lại hoàn toàn thiếu trách nhiệm của một người mẹ. Để bọn trẻ đi theo cô chẳng khác nào hủy hoại chúng. Bọn trẻ quả thực rất muốn có một người ba. Có phải là tôi quá ích kỷ rồi không? Tôi có thể để bọn trẻ đi theo anh, nhưng nếu sau này chúng muốn quay lại anh không được ngăn cản. Thỏa thuận thế nhé. Buông tôi ra. Lâm Y Y, tôi mới xứng đáng làm Hoắc phu nhân. Tại sao? Tốt nhất là cô có việc gì gấp. Đại tiểu thư, việc cô bảo tôi điều tra cách Lâm Y Y cầu dẫn Hoắc tổng, tôi đã phát hiện ra một thứ rất thú vị. Chuyện gì? Con bé còn biết biểu diễn gõ mõ đánh trống, khiến quản lý cười lớn, liên tục nói rằng chúng tôi quyết định nhận cô rồi. Giá mà, nếu cô ấy không ham tiền như vậy thì tốt biết mấy. Tiểu Y à, từ giây phút đầu tiên gặp ông ta đã thấy con rất đặc biệt, giống như người thân trong nhà ta vậy. Người thân sao ạ? Cháu dâu của ta. Thằng nhóc thối nhà ta ấy mà, từ nhỏ đã làm gì chẳng biết nói lời hay ý đẹp để dỗ dành con cái vui lòng đâu. Nếu nó dám bắt nạt con cứ nói với bà sẽ trị nó giúp con. Cháu chưa từng nghe ai nói những lời này. Trễ rồi, cháu xin phép về trước. Muộn thế này rồi, con cứ ở lại đi, dù sao nhà cũng còn nhiều phòng mà. Không cần đâu ạ. Bà nội, bà vào nghỉ ngơi đi, con sẽ đích thân đưa cô ấy về. Thế này có phiền quá không ạ? Đi thôi. Tạm biệt bà ạ. Chờ một chút, dì bảo với thằng Bảo nữa, ngày mai sẽ đi học từ nhà họ Hoắc. Để tôi lên phụ cô lấy văn phòng phẩm với cặp sách. Không cần đâu. Nhà tôi vừa bụng lắm, để tôi tự lên lấy, tôi sẽ xuống ngay.
Hoắc tổng, anh muốn làm gì? Khu chung cư của tôi có camera, anh đừng có làm loạn. Trông cô có vẻ hoảng sợ nhỉ? Tôi cứ lên lầu với cô thôi. Chẳng lẽ trong nhà cô đang giấu thứ gì sao? Không có đâu. Hay là giấu trai lạ trong đó rồi? Tôi đắc tội gì với anh sao? Tại sao anh lại nhìn tôi bằng ánh mắt khác thường như vậy? Cô tự hiểu mình đã làm gì chứ? Chính cô là người rõ nhất. Tôi không rõ. Hoắc tổng, nếu anh chán ghét tôi đến thế thì cứ mặc kệ tôi đi là được rồi. Rõ ràng mỗi tối cô đều đi họp đêm mà. Vậy mà còn giả vờ như mình tử tế lắm. Có tiền thì đã sao nào? Có tiền là có quyền danh giáo à? Anh không biết nhìn người à? Nếu đại bảo, nhị bảo, tam bảo mà học theo anh, xem tôi đánh gãy chân không? Các con yêu, lại ăn sáng đi nào. Mẹ ơi, từ nay về sau các anh chị đều sống ở nhà bố rồi ạ. Kết quả xét nghiệm đã bị công khai rồi, mẹ không còn cách nào che giấu được nữa. Cũng không biết cuộc sống của các con ở đó thế nào. Sáng nay có đứa nào khóc nhè không? Mẹ đừng buồn, mẹ đừng khóc. Trước đây chúng luôn nói thích nhất món cơm mẹ nấu. Sau này sợ là không còn cơ hội nữa. Ăn đi. Trước đây vẫn luôn muốn để ba đưa đi học. Giờ các con đã đến nhà họ Hoắc rồi, cũng chẳng biết liệu chúng có dở chứng quấy phá không. Ba đưa các con đi đến trường nhé, được không? Ba ngầu thật đấy. Chiếc xe này xịn thật. Đến trường mẫu giáo, các bạn chắc chắn sẽ ngưỡng mộ con. Đương nhiên rồi. Anh đã từng nói sẽ dành tất cả tình yêu thương cho các con. Vừa nãy còn lo lắng cho chúng, xem ra đúng là lo bò trắng răng rồi. Mấy nhóc tỳ này thật là uổng công nuôi dưỡng. Xong rồi, tháng này lại bị trừ chuyên cần rồi. Hoắc tổng, vào đi thôi. Cảm ơn Hoắc tổng. Hôm qua dọn dẹp gấp gáp quá. Đây là nhật ký của nhị bảo và tam bảo, phiền anh cầm giúp chúng một chút. Ảnh cô xem cả rồi đúng không? Cho dù những đứa trẻ không có người mẹ như cô thì ở nhà họ Hoắc chúng vẫn sống rất tốt. Xem rồi. Niềm vui của người có tiền ấy mà thật không thể tưởng tượng nổi. Quần thâm mắt đậm quá đấy. Chắc chắn là hôm qua không ngủ rồi. Đành vậy thôi, con cái đều giao cho tôi cả rồi. Xong việc đi làm thì đi xả hơi chút đi. Ngày mai còn phải đi làm nữa cơ mà. Dù có là mình đồng gia sắt cũng chẳng trụ nổi đâu. Sao lại lôi chuyện quán bar vào đây rồi? Đây người ta gọi là trang điểm khói đấy. Ngay lập tức khóa thẻ của Lâm Y Y lại cho tôi. Tôi không muốn nhìn thấy thông báo chi tiêu này nữa. Dân, thưa Hoắc tổng. Vừa nãy tôi còn đang cân nhắc xem có nên nói với anh ta là vẫn còn 3 đứa trẻ nữa. May mà không nói cho anh ta biết. Đúng là đồ thần kinh. Hôm nay mẹ lại về nhà muộn một ngày. Mẹ làm tận 3 công việc chân tay để mua cho chúng ta bao nhiêu là thịt ngon. Giá mà trên trời rơi xuống một. Ông ba giàu có thì tốt quá, có thể nuôi mẹ. Ước mơ của con thành sự thật rồi. Mẹ lén trỏ vào mặt gã giàu có kia mà chửi là đồ cặn bã. Lẽ nào ông ta chính là ba của chúng ta?
Hôm nay mẹ không chỉ về muộn mà còn bị thương nữa. Em trai đã xem camera giám sát phát hiện ra một gã dây cụ lén lút tranh thủ sàm sỡ mẹ. Giận quá đi mất. Giận thật đấy. Anh em chúng ta đã bàn bạc, quyết định rồi. Anh cả sẽ đi nhận lại ông ba giàu có đó. Như vậy mẹ sẽ không phải chịu khổ nữa. Em trai, chắc Tam Bảo là đứa nhỏ nhất đúng không? Ông ba này keo kiệt thật đấy. Mang anh cả về nhận tổ quy tông rồi, thế mà không đưa cho mẹ một xu tiền nuôi dưỡng nào. May mà anh cả thỉnh thoảng dẫn tới trợ giúp chúng ta. Nếu không thì chúng ta chắc chắn sẽ phải màn trời chiếu đất rồi. Ước mơ lớn nhất của con chính là có một ngày có người chuyển vào thẻ của con 5 triệu. Số thẻ là... Này Hoắc tổng, bảo Lâm Y Y đến ngay văn phòng gặp tôi ngay lập tức. Đã đưa cho cô 1 tỷ rồi, vậy mà còn bôi xấu tôi trước mặt bọn trẻ. Tôi không bị hoa mắt chứ? Ai đã chuyển cho tôi nhiều tiền thế này? Hoắc tổng bảo cô lên trên đó một chuyến ngay lúc này. Trường mầm non sắp tan học rồi, tôi phải đi trước để đón Tứ Bảo, Ngũ Bảo và Lục Bảo. Cô không tiện ư? Tiện chứ, đi thôi. Tam Bảo, chẳng lẽ còn đứa em trai nào khác sao? Hoắc tổng, anh đang nói cái gì vậy? Dì Bảo, Tam Bảo đã đủ làm tôi khốn đốn rồi, sao lại còn có đứa em trai khác được? Vậy tại sao 1 tỷ tiền nuôi dưỡng tôi đưa cho cô lại nằm trong nhật ký của Tam Bảo? Tôi đều đang đối xử tệ với cô sao? Nhật ký gì? Nhật ký nào cơ? Cứ đóng kịch tiếp đi. Quyển nhật ký này không phải cô đưa cho tôi sao? Anh dám lén xem nhật ký của bọn trẻ, đây là quyền riêng tư. Cô cố tình đưa nhật ký đó cho tôi, chỉ để cho tôi xem đúng không? Cô còn xúi giục bọn trẻ nói xấu tôi nữa. Thành thật khai báo với tôi đi. 1 tỷ tiền nuôi con đó vẫn chưa khiến cô thỏa mãn sao? Thật ra thì thẻ ngân hàng bị tôi làm mất rồi. Này! Cái gì? Bọn trẻ bị bắt đi rồi. Bà nội bị sao thế? Người làm báo lại với tôi bà nội đến trường mẫu giáo đón bọn trẻ thì không thấy người đâu nữa. Mấy người lớn rành rành ra đó sao mà biến mất được? Đại Bảo, Nhị Bảo, Tam Bảo, nghe máy đi chứ. Dù ít thôi. Tôi vừa gọi cho bà nội, cả bà và 3 đứa nhỏ điện thoại đều tắt máy rồi. Tứ Bảo, Ngũ Bảo, Lục Bảo cũng ở trường mẫu giáo, biết đâu có thể biết chút ít nội tình. Bé cưng, cuối cùng con cũng chịu nghe máy rồi. Gì cơ? Bắt cóc ư? Làm sao đây? Bọn trẻ bị bắt cóc rồi. Sao cô biết là bị bắt cóc? Rõ ràng tôi vừa mới gọi cho bọn trẻ, đều báo là tắt máy. Ai nói với cô? Đó có phải chuyện quan trọng không hả? Quan trọng là con chúng ta đang bị bắt cóc đấy. Còn la hét cái gì nữa? Bà nội bắt cóc các con đấy. Nhìn nhanh đi, đó chính là ba của các con đấy. Oa, ba kìa. Ba đẹp trai quá. Bà nội, đây là... Lâm Y Y cô giải thích cho tôi nghe đi. Chuyện này còn cả 3 đứa kia nữa. Thật ra Hoắc tổng, tin đại hỷ đây. Thật ra anh không chỉ có 3 đứa con đâu. Trong thùng đồ chuyển nhà của Lâm tiểu thư đã rơi ra một tờ kết quả khám thai từ 6 năm trước. Có gì mà phải làm quá lên thế? Bà nội, bà biết từ lâu rồi sao? Chứ còn sao nữa? Để cháu cứ như kẻ ngốc bị xoay mòng mòng thế à? Lâm Y Y. Hoắc tổng, cái đó, thực ra tôi có thể giải thích. Giải thích? Giải thích cái gì? Giải thích chuyện gì sao cô giấu giếm 6 đứa con của tôi? Cô còn lừa tôi là chỉ có 1 đứa. Rõ ràng là tôi đã đưa cho anh 3 đứa rồi mà. 2 đứa còn lại là tôi tình cờ phát hiện, nên cô mới không thể không thừa nhận thôi. Bấy nhiêu năm nay, tôi luôn cảm thấy mình có lỗi với Đại Bảo. Tôi biết bản thân chưa làm tròn trách nhiệm của một người ba. Không ngờ rằng cô lại còn giấu tôi thêm những đứa con khác. Rốt cuộc cô có âm mưu gì? Tôi có thể thừa nhận cả 6 đứa trẻ chúng đều là con của anh, nhưng tôi không hề cố ý che giấu. Không cố ý.
Thế thì nghĩa là cô cố tình rồi. May mà bác sĩ Dương kịp thời phát hiện ra tờ phiếu khám đó. Nếu không thì cô còn muốn giấu tôi đến bao giờ nữa. Thảo nào không dám cho tôi vào nhà. Thảo nào lại chuyển nhà. Vậy nên mỗi tối bỏ 3 đứa trẻ ở nhà tự đi họp đêm. Gì cơ? Bỏ con đi họp đêm? Không phải sao? Không sốt. Tôi cứ tưởng anh bị sốt đến hỏng não rồi. Tôi giấu chúng chỉ vì quyền nuôi con. Dù sao thì nghĩ lại bao nhiêu năm nay nuôi chúng lớn cũng khá vất vả. Không thể nào anh vừa xuất hiện tôi liền mất tất cả được. Tôi biết những năm qua cô rất vất vả. Nhưng tôi có thể gì? Lại cho tôi 1 tỷ nữa sao? Tôi không cần tiền. Tôi chỉ muốn ở bên chúng. Mọi người ở bên nhau không tốt hơn sao? Bà nội, dù sao thì Chính Đình và nhà họ Liễu đã hủy hôn rồi. Bà tuyên ba từ hôm nay con là thiếu phu nhân nhà họ Hoắc. Mình có thể thử tin anh ấy không? Ba ơi! Tiểu Y à, đây là vòng tay gia truyền cho con dâu của nhà họ Hoắc chúng ta. Tiểu Y, ta đã chọn con rồi. Sau này, Chính Đình và 6 đứa trẻ bà giao phó cho con. Bà ơi, cái này quý giá quá, cháu không thể nhận. Cầm lấy đi. Con là vợ chưa cưới của Chính Đình. Chiếc vòng này chỉ thuộc về con thôi. Tam Bảo, ba hỏi con một câu nhé. Ba đã đọc nhật ký của con rồi. Ba nhớ là lúc đó ba đã đưa cho mẹ con một khoản tiền lớn. Sao các con vẫn sống khó khăn thế? Có phải ba nhớ nhầm rồi không ạ? Ba nhớ nhầm ư? Mỗi lần mẹ kiếm được tiền mẹ đều đãi chúng con bữa lớn. Nhưng từ khi ba đưa anh cả đi, mẹ chưa từng đưa chúng con đi ăn nữa. Chẳng lẽ mẹ không nỡ tiêu tiền? Trợ lý Trần, kiểm tra xem thẻ tôi đưa Lâm Y Y có bị ai đó dùng trộm không? Chẳng lẽ thật sự là tôi đã hiểu lầm rồi? Mọi người cứ tiếp tục chơi đi. Bà ơi, bây giờ bên ngoài ai cũng biết cháu có 3 đứa con rồi. Cháu muốn tìm một cơ hội tốt để công ba luôn 3 đứa còn lại, để tránh sau này có thêm rắc rối. Cháu có suy nghĩ như vậy là đúng rồi. Ban đầu bọn trẻ không chịu nhận cháu cũng là vì cháu không tốt với Tiểu Y. Khoảng thời gian này 2 đứa phải bồi đắp tình cảm thật tốt. Đừng để bọn trẻ cảm thấy ba mẹ của chúng không yêu thương nhau. Cháu biết rồi ạ. Bà, chúng ta đi chơi thôi. Tại sao các người lại được hưởng hạnh phúc, còn tôi lại phải bị dứt bỏ, tay trắng tay như thế này? Được rồi, ra tay thôi. Lâm Y Y, tôi muốn cho cô biết, làm tiểu tam đi tranh giành đồ của người khác thì phải trả giá đắt đấy. Tóm gọn các con rồi nhé. Không ngờ hắn bình thường trông có vẻ mạnh mẽ, vậy mà đối với các con lại dịu dàng đến thế. Vọng tưởng chiếm đoạt thứ không thuộc về mình thì chỉ có xuống địa ngục thôi. 6 đứa trẻ, chẳng lẽ các con xảy ra chuyện gì rồi? Xin chào, thuê bao quý khách vừa gọi, hiện tạm thời có người không bắt máy. Các con xảy ra chuyện rồi. Đã xảy ra chuyện gì?
Đừng căng thẳng, từ từ nói xem nào. Vừa nãy có kẻ gọi điện đe dọa em. Hình như chúng nhắm vào lũ trẻ. Có phải chúng muốn tống tiền không? Hay là anh đã đắc tội với đối thủ cạnh tranh nào? Nếu không, tốt nhất đừng công khai thân phận của lũ trẻ. Ít nhất khi ở bên em, chúng sẽ không gặp nguy hiểm. Đừng lo lắng, anh nhất định sẽ tìm thấy các con của chúng ta. Không ngờ lời đe dọa lần trước lại biến thành vụ bắt cóc thật sự. Bà nội, đây là đâu? Liệu chúng cháu còn gặp được mẹ nữa không? Tất nhiên là không rồi. Liễu Thanh Thanh, lại là cô. Cô muốn làm gì? Tiền bạc tôi có thể cho cô. Hãy buông tha cho những đứa trẻ này. Giờ mới biết sợ à? Muộn rồi. Ra tay đi, tiễn chúng lên đường. Các người muốn làm gì? Có gì thì cứ nhằm vào tôi đây. Buông tha cho mấy đứa nhỏ. Chúng hoàn toàn vô tội. Bà già, cả các người nữa, khi xuống tới địa ngục đừng có trách tôi. Muốn trách thì hãy trách mẹ các người. Lâm Y Y kia kìa, chính cô ta đã cản đường tôi. Dừng tay. Đừng có lại gần. Đại Bảo, cháu của ta, mau chóng đưa bà lão và lũ trẻ quay về trước đi. Đi mau, Chính Đình, cứu Đại Bảo với. Liễu Thanh Thanh, cô buông Đại Bảo ra, ngay tôi sẽ chừa cho cô một đường sống. Cô bình tĩnh lại chút đi. Bên ngoài toàn bộ là người của nhà họ Hoắc rồi. Nếu cô làm tổn hại đến con trai tôi, cô cũng đừng mong toàn mạng mà thoát. Đừng lại gần, nếu tiến thêm bước nữa tôi sẽ ra tay ngay lập tức. Được, chúng tôi không qua đó nữa. Cô đừng làm hại thằng bé. Tôi đưa cô 1 tỷ, bao gồm cả một chiếc trực thăng. Đưa cô đi ngay lập tức. Tôi nói là làm. Muộn rồi. Nói gì cũng đã quá muộn. Đời tôi coi như xong rồi. Tôi sẽ bắt nó chôn cùng với tôi. Đừng mà. Đại Bảo, để mẹ xem nào. Con không sao chứ? Anh bị làm sao vậy? Anh bị thương rồi. Máu? Tại sao lại có máu? Chỉ cần em và Đại Bảo bình an là tốt rồi. Hoắc Chính Đình, anh không được xảy ra chuyện gì. Hoắc Chính Đình, anh tỉnh lại đi. Tỉnh lại đi. Nếu anh có mệnh hệ gì mẹ con em biết phải làm sao đây? Hoắc Chính Đình. Bác sĩ, tình trạng của anh ấy sao rồi? May mắn là vết thương không quá sâu, lại tránh được những chỗ hiểm yếu. Thêm vào đó là sự chăm sóc tận tình của người vợ là cô đây. Anh ấy đã có thể xuất viện được rồi. Cô đi làm thủ tục xuất viện cùng tôi đi. Hoắc tổng, Liễu Thanh Thanh đã bị giam giữ. Ngoài ra chiếc thẻ tín dụng ngài đưa cho Lâm tiểu thư, cô ấy chưa từng sử dụng bao giờ, mà là bị người chị họ của cô ấy Lâm Uyển Như lấy trộm đi quẹt thẻ. Tôi biết rồi. Chuyện này giao cho cậu xử lý. Rõ. Bác sĩ đã dặn dò anh chỉ cần nghỉ ngơi thêm mấy ngày nữa là gần như bình phục rồi. Mẹ ơi, ba ơi. Ba ơi, ba nhất định phải nhanh khỏe lại nhé. Con vẫn đang đợi ba đá bóng cùng đây này. Ba ơi, ba đã hứa dẫn con đi ăn những món ngon nhất trên đời rồi mà. Nghĩa tình ba đã vì anh cả mà không màng tính mạng thế này. Con tạm chấp nhận tin ba là ba vậy. Cảm ơn ông trời đã ban cho tôi 6 đứa con ngoan. Rõ ràng là 7 bảo vật cơ mà. Y mới là bảo vật lớn nhất của gia đình chúng ta. Bà nội nói không sai đâu. Trước đây là anh đã phụ bạc em. Anh muốn dùng phần đời còn lại để bù đắp. Em có nguyện ý cho anh cơ hội được chăm sóc em và các con không?
Đồng ý đi mẹ. Chính Đình, sau khi biết mình đã hiểu lầm con, nó đã ngay lập tức cho luật sư lập văn bản phân chia tài sản. Nó quyết định chuyển một nửa số tài sản đang đứng tên mình sang cho con và bọn trẻ như một lời xin lỗi chân thành. Con đồng ý đi mà. Sau khi kết hôn, con cứ tha hồ mà sai khiến nó. Bảo nó quay sang đông, nó không dám quay sang tây. Nhìn nó kìa, không bao giờ dám nghi ngờ nhân cách của con nữa đâu. Đây đều là những gì anh muốn dành tặng em. Y, anh là thật lòng đấy. Hãy để anh mang đến cho em và các con một mái ấm thật hạnh phúc, được không em? Còn không mau đeo vào cho em đi.